and impermanence, and then the origination of the of cause and effect, or law of the cause and effect, and that is considered as a very important for a practitioner, and even if you are not a practitioner, to realize how important and how valuable and how precious our life is, and the moment is, or the time is. And the origin of cause and effect, or the law and cause and effect, it is taught by Buddha. It is taught by Buddha, and that is the fact. It is the truth. It's not that law before Buddha came, there was how to say, the origin of cause and effect wasn't there, and there is no law of cause and effect. And after Buddha coming, Buddha somehow made that. It's not like that. Buddha himself have understood and found out and realized the fact with his wisdom eye, that we don't have this eye to see it clearly. You see, many of us, we have spikes, wearing glass, but to see the law of nature, we are not able to make that profound looking glass till now. So therefore, it's nothing that Buddha has made anything. The precious human rebirth, whether it's precious or not, it is understandable. It's not that you close your eyes and you just go like this and, oh, what is this? Or you touch to if you touch to a gold, and if Buddha say, oh, that's a stone. Oh, I see, that's a stone. Because you cannot see, you have to believe, right? It's not like that. Buddha have whatever he have taught, the precious human rebirth, whether it is precious or not, it is understandable. And in order to practice, he says we need to have those 18 conditions. Whether that is needed or not, if you think carefully, you will understand. And on top of that, the impermanence is impermanent. Everything is impermanent. This rock, this mountain, this cloud, I mean, all these solid things which appears, or even this universe, even this planet, of course, but even this universe is impermanent according to Buddha's teaching. And everything that far, I don't know if we can understand or not, but whatever exists in front of you, whether that's changing or changeable, it has been changing, it will change, it is changing, and whether that is true or not, anyone can investigate, analyze, and understand. So when you understand that, you will understand the present moment, how important it is. It is good to waste or good to utilize. So therefore, the impermanence is important to understand. Then cause and conditions, and origination of cause and effect. That is also very true. Whether I don't have to, I feel it's true. Whether you feel true or not, you have to analyze, or you have to investigate, and then you will know. If it is not true, you forget it. If it is true, then it's true. So if it is true, then don't try to cultivate some bad causes and conditions for the next moment or for the future, and try to cultivate the positive cause and conditions for the next moment or for your own future. So that's intelligent, isn't it? Yeah. So that's why it is important to contemplate or meditate or think on those teachings or introductions. You understand me? Nói rằng là, do you understand me?
Those who speak English? Yes, Yes, Rinpoche. Yeah. So you are all, I think, some you don't speak English, but if you don't speak English, it doesn't mean that you are illiterate. I mean, you have your own language, you have own, education system. So you understand. See, only the language which I am speaking, maybe you do not understand. But once you understand, it is very clear. So you are maybe many of you are more educated than me. I know that. Here is one young boy here from Taiwan. He's very well educated, and of course Professor Wang is very well educated. Eve from Malaysia is very well educated, and I don't know of you all, but you are all must be well educated in on your own field. And Jimmy Doje from Bhutan, he's already a teacher, and Professor Wang is a professor. If in Laosi is there, Laosi means teacher, you know. So if she's there, she's an English teacher who translated Shekeshiri's biography in Chinese. So she's much more educated than me. But what I did is I just learned a little bit of Dharma. Maybe you know more than I do, but here I'm speaking at you, so therefore I have to say my best. Ngài cũng nói qua thì ra cũng tóm tắt lại thôi, tức là Ngài nói lại những cái phần trước của chúng ta. Thì Ngài nói rằng là phần trước của chúng ta học về thân người quý giá mà khó được, thì chúng ta không cái điều mà rất là tốt, kể cả những cái người mà không thực hành Phật pháp mà hiểu được là cái sự quý giá của cái cuộc sống này để mà có thể tận dụng từng giây từng phút trong cái cuộc sống này, thì điều đó rất là tốt. Thế còn đối với những người mà thực hành pháp ấy thì cần phải có đủ 18 cái điều kiện thuận duyên. Thì mình có thể xem lại, ngẫm nghĩ, suy ngẫm, quán chiếu lại xem 18 cái điều kiện thuận duyên đấy, nếu như mình thực sự mong muốn thực hành Phật pháp thì mình sẽ thấy nó cần thiết. Tiếp theo là cái phần Ngài nói về phần vô thường. Thì phần vô thường, đây là tất cả những điều Đức Phật nói, nó không phải là những cái mà Đức Phật nghĩ ra, hay là mà là đây là những cái điều thực tế, những cái sự thật. Vô thường nó diễn ra khắp mọi nơi, mọi thứ nó đã thay đổi, nó đang thay đổi và nó sẽ thay đổi. Tất cả những cái điều này chúng ta không phải là Đức Phật nói. Thì ví dụ như là chúng ta không biết cái gì cả, chúng ta như kiểu là mắt bị che ấy, xong thì chúng ta đi dờ dẫm, chúng ta chạm vào vàng, thì Đức Phật nói là đấy là hòn đá đấy chẳng hạn. Thế chúng ta là đây cũng là hòn đá, thì chúng ta tin cái điều đấy. Tức là Đức Phật nói gì chúng ta tin đấy, không phải như vậy. Đây là tất cả những cái điều mà chúng ta có thể chiêm nghiệm được trong chính cái cuộc sống của mình, và chúng ta cảm thấy và sẽ thấy nó là những cái sự thật. Về phần luật nhân quả cũng như vậy. Không phải là luật nhân quả là cái khi mà Đức Phật đó là cái điều mà Đức Phật giảng dạy. Tuy nhiên không phải là luật nhân quả khi mà Đức Phật khi mà có Đức Phật thì mới có luật nhân quả, không phải như vậy. Mà kể cả khi chưa có luật nhân quả thì luật nhân quả nó cũng đã xuất hiện, và nó là cái quy luật của vũ trụ, nó luôn luôn hiện hữu ở đó. Thế thì Đức Phật chỉ là người nhận ra cái điều đấy thôi. Đức Phật có cái trí tuệ giác ngộ, nên Ngài có thể nhìn được rõ từng cái nhân duyên một nó như thế nào. Vì sao nó lại có cái kết quả như này? Bởi vì nó có những cái nhân này, có những cái duyên này, có những cái sự kiện này, thì nó mới có được cái kết quả như thế này. Thì đó là cái trí tuệ giác ngộ của Đức Phật. Chúng ta rất nhiều, có nhiều người có kính rồi đeo kính rồi tất cả thứ, nhưng chúng ta không nhìn được. Ví dụ có một cái kết quả nhưng chúng ta không nhìn được vì sao nó lại có cái kết quả như vậy. Thì đấy chính là cái điều mà chúng ta không biết. Và Đức Phật là cái người nhận ra, nhìn ra cái điều đó, và Đức Phật giảng dạy lại cho chúng ta. Thế thì những cái điều đấy về luật nhân quả cũng như vậy, chúng ta có thể tự suy luận và chiêm nghiệm tất cả những cái điều đấy. Nếu chúng ta thấy nó là đúng thì chúng ta nên làm những cái điều mà nó tốt cho cái tương lai của chúng ta, đừng có gieo những cái nhân xấu. Thì đấy là cái sự thông minh, thì chúng ta nên có cái sự suy nghĩ như vậy.
Mình tóm tắt lại như vậy đó. Finish. This one. So I don't speak. I don't understand what he say. And those people from Vietnam, if you speak English, did he say what I say, or he say something else? Huh? He say what I say? What I said? No idea, Rinpoche. Sorry. Yeah, you don't have idea. I know. No idea. Yes. Okay. So you see, that is very fact, and by thinking of that, it makes great impact and great benefit. What you not spend, nothing specially dharma. Anything you want to do, if you realize that, if you understand that, if you get evidence through your own investigation, then you will not misuse this moment, the time, and your precious human rebirth. Yeah. So in any field, laziness, lelo, we call lelo, laziness, or laziness, like all that is the biggest enemy, or enemy for any success, or for any achievement, isn't it? So if you realize that laziness is a pleasure, actually, when you go to sleep, you sleep like this, it's very nice. It doesn't make you a problem. But that is a very tricky and very clever enemy that takes your precious time away. And it makes great obstacle to your achievement, for your success in any field. So today we are talking about Buddha Dharma. So in order to get enlightenment, or to get enlightenment is a little far away, but to progress, to have some kind of changes in your mental attitude. For that also, the laziness, lelo, is the greatest enemy, greatest obstacle. So therefore, that's antidote for that is understanding of precious human rebirth, impermanence, and origination of law, cause and conditions. If you understand that, it will be a great help, great impact on you. Ngài có giảng là nếu chúng ta suy ngẫm về thân người quý giá và khó được, vô thường, luật nhân quả, nếu chúng ta có được những cái bằng chứng thực sự mà chúng ta suy ngẫm và chúng ta chiêm nghiệm trong cuộc sống, chúng ta có được những cái bằng chứng mà chứng minh được, thì chúng ta sẽ có được cái niềm tin tưởng, và nó mới là cái kiến thức của chúng ta. Khi mà chúng ta hiểu được cái điều đó thì chúng ta sẽ không lãng phí cái thời gian, cũng như là không lãng phí cái thân người, và chúng ta sẽ sử dụng cái thân người quý giá của chúng ta nó có ý nghĩa. Thì bây giờ chúng ta đang nói về cái việc thực hành Phật pháp hay là bất kể sự thành công nào trong cuộc sống, thì sự lười biếng nó là cái kẻ thù lớn nhất cho cái sự thành công. Ví dụ như là khi chúng ta ngủ thì đương nhiên là cái việc ngủ nó rất là cảm thấy nó rất là dễ chịu, nó rất là an lạc, ví dụ như thế chẳng hạn. Thế thì nhưng mà cái sự lười biếng đó nó là một cái kẻ thù, nó rất là kẻ thù đó nó rất là thông minh, và nó đã lấy đi mất cái thời gian của chúng ta bằng những cái sự an lạc đó. Nó lấy mất đi cái thời gian của chúng ta và không cho chúng ta thành công trong bất cứ cái gì, kể cả trong đời sống lẫn trong tâm linh. Thế thì để mà nói về cái sự giác ngộ thì nó cũng còn rất là xa. Bây giờ chúng ta đang nói là chúng ta đang tiến bộ trên cái con đường. Để mà tiến bộ trên cái con đường thì chúng ta cần phải
đánh bại cái kẻ thù lười biếng này. Để mà đánh bại được cái kẻ thù lười biếng này thì chúng ta cần phải hiểu được về thân người quý giá, hiểu được về vô thường, hiểu được về luật nhân quả. Khi chúng ta hiểu được về những điều đó thì tự nhiên chúng ta sẽ đốc thúc chúng ta để chúng ta có được cái động lực và có hiểu biết để chúng ta sẵn sàng gọi là thoát khỏi những cái gọi là cạm bẫy, ví dụ như là của cái sự lười biếng nó răng ra, thì mình sẽ thoát khỏi được những cái điều đấy để mình có thể làm hành động để mình có được những cái thành công trong cuộc sống cũng như là trong tâm linh. Yeah. And I just popped out in my mind that I have a friend. His name is Geshe Lhagdor, and he's the director of Tibetan Library in Dharamsala, and he did his MA in Punjab University, and he did his MPhil in Delhi University, and then he studied in Oxford University in London, and he did his own Geshe degree, and he had been translating for His Holiness Dalai Lama for 10 years, and now he's the director of Tibetan Library. He's a very kind man, and very humorous, and very humble, and very, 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 very knowledgeable, very scholar, not stupid like me. But he was giving a talk, and he says, he was talking about impermanence, because he says many people say that he goes to give talk to America, to Russia, to Singapore, I don't know where. So he says that many people says that Buddhism is not talking about much. They always talk about makes you sad. Everything is impermanence. Everything is suffering. Samsara is so ocean of suffering, and it makes everybody sad. Is like that. So he said, this is because Buddha is telling you the truth, what it is, and we are there. And Buddha don't want to make you pleased by saying something untrue. He's giving you the truth. So therefore, he says that the benefit, if you think of impermanence, I will die tomorrow, and like this and that. If you think that only, you may be unhappy, but the benefit of that is, he said, for example, if there are two prisoners, two people, those two people who are going to get a life penalty, okay, on 10 o'clock, these two people will be killed, and these two people are there, staying there. So will these two people cheat each other? Will these two people try to bully each other? Will these two people steal something from each other or not? Most probably not, because they know, what will I do with this? Because I'm going to die in 2 hours. We are going to die in 2 hours. So he was saying that we are here, most of us. He said he will give a concession, but even he gives you a concession, nobody will live here more than 70 years from now. Everybody will be gone. Isn't it? Everybody will be gone. Everybody will be dead. And still we want to bully each other. Still we want to do all the wrong cultivations and all those things, as if we are going to live for 1,000 more years. But we are the same prisoner, which will be left life penalty. Punishment will be there after 70 years, most probably. So why do we have to collect all those things and say that I don't have time, I'm very busy. And he says, you are busy for what? What are you doing? What are you getting for yourself? So if you understand the impermanence, and if you really think that I'm going to die, and that's not after 70 years, that's just what his talk, but we don't know when, maybe the next moment. He said, even you ask an old man who's 80 years old, and if you ask him
are you going to die? He may say, no, I don't want to die. He will also wish to live 1,000 years more, maybe, but which is not possible. So we just ignore that, and we plan to live forever, and we accumulate all those things which are unwanted things. And Vijayanadullah was saying that we, maybe myself also like that, but you see, we for example, we buy shoes, for example. We buy 5 shoes, 6 shoes. How many feet do you have? Right? Yeah. And how many finger rings you buy? Those who are women, especially women, those who have money, they buy 20, 30, 40, if possible, 100 finger rings. But how many rings do you have? And what are you going to do with that? And you say, I'm busy. You are busy because you are collecting all those things. You only have 10 fingers, but you are collecting 100 rings. For that you are busy. Otherwise, for what you are busy? We don't have time to be busy. So therefore he said, we have to find a space in that traffic. We have to find a space to be in peace, and enjoy the life at least, even if you don't practice Dharma. That's what he's saying. And I find quite good. So I just express to you, and that's true, isn't it? It feels true, isn't it? Yeah. So therefore, it's not to make you sad, but if you think like that, you will be awakened. Where am I? What am I doing? Am I kind to myself, or I'm punishing myself, stressing myself? And what kind of cultivation, what kind of collection, and what kind of benefit you are giving to yourself? All those things will pop out, appear in front of you, and therefore, you will be awakened. You will be, when people sleep like this, you go boom, open, and you see everything. It will happen something like that. For that reason, the precious thinking on precious human rebirth, and then especially the impermanence and law of causality, or the origin of cause and effect, all those, if you reflect on that, it is true. We just ignore it. We just don't pay attention on it. Isn't it? So therefore, this is very important introduction or clarification of Buddha for us. Ngài có nói rằng là Ngài có một người bạn thì hiện tại đang là giám đốc thư viện ở chỗ Ngài Dalai Lama ở Dharamsala. Thì người bạn đó đã từng học rất là nhiều các trường học tiến sĩ Phật học, cũng như là học ở Đại học Oxford, và đã làm 10 năm làm phiên dịch cho Ngài Dalai Lama. Thì Ngài rất là giỏi, thế thì và cũng rất là khiêm tốn, và Ngài đấy đi và cũng có nhiều nơi mời Ngài đấy giảng. Thì Ngài ấy giảng thì Ngài cũng nói rằng là mọi người nói rất là nhiều rằng là tại sao mà Phật pháp toàn nói những cái điều buồn đó, toàn nói là vô thường, rồi nói toàn những cái điều mà đau khổ, cái luân hồi này thì đau khổ rồi vô thường, mọi thứ nó sẽ biến mất và chúng ta chẳng được cái gì cả. Tất cả những cái điều đấy nói nó rất là buồn. Thế thì Ngài nói là một cái mặt thì là như vậy, nhưng mà cái ý nghĩa khi mà chúng ta hiểu về vô thường thì Ngài lấy một ví dụ giống như là có 2 người bạn ở trong có 2 người mà bị gọi là tù, bị tù và khoảng độ sau 2 tiếng nữa chẳng hạn thì sẽ bị đem đi xử bắn. Thế thì thử hỏi là 2 cái người đó sẽ gọi là gây gổ nhau không? 2 người đó sẽ làm hại nhau không? 2 người đó sẽ ăn trộm của nhau không? 2 người đó sẽ làm tất cả những cái việc gọi là vô nghĩa với nhau không? Chắc chắn là sẽ không làm gì cả, bởi vì 2 tiếng nữa thì chết rồi,
chẳng có cái ý nghĩa gì để mà làm tất cả những cái điều vô nghĩa đấy cả, và cũng không gọi là bận bịu để làm bất kỳ những cái điều gì để sưu tập cho mình những cái này những cái kia nữa, bởi vì 2 tiếng nữa thì chết rồi thì cũng chẳng để làm gì. Thế thì kể cả rằng là chúng ta có thể sống thêm được 70 năm nữa, thì 70 năm nữa tất cả chúng ta có thể cũng sẽ tất cả đều chết. Thế thì tất cả chúng ta luôn luôn nói là chúng ta rất là bận rộn, chúng ta không có thời gian, là bởi vì chúng ta không nhận thức được về cái vô thường. Chúng ta nghĩ rằng là chúng ta sẽ tích góp gom góp tất cả mọi thứ để chúng ta có thể sống cả 1000 năm nữa, nhưng cái điều đấy là điều không thể được. Chúng ta không có cái cách nào chúng ta có thể sống được như vậy. Thế thì bởi vì chúng ta bận bịu là bởi vì chúng ta làm rất là nhiều điều vô nghĩa như vậy. Thế thì chúng ta cũng tương tự giống như những cái người ở trong nhà tù như thế. Chúng ta đang bị tù trong cái luân hồi này, nó giống như vậy. Và cái vô thường nó cũng sẽ đến với chúng ta bất cứ lúc nào, nó cũng giống như là cái án tử, nó sẽ đến bất cứ lúc nào của chúng ta. Thế thì ví dụ như là Ngài nói rằng là đối với một người nam chẳng hạn mua 5 đôi giày, thế thì thử hỏi là chúng ta có bao nhiêu cái chân để chúng ta đi được 5 đôi giày? Hoặc là ví dụ như phụ nữ chẳng hạn thì mua 10 cái nhẫn chẳng hạn, thì có bao nhiêu ngón tay, hoặc là hàng trăm cái nhẫn chẳng hạn, có bao nhiêu ngón tay để có thể đeo tất cả điều đấy. Thế thì tại sao chúng ta lại bận bịu và không có nhiều thời gian? Là bởi vì chúng ta bận nhiều thời gian để tích trữ cho những cái điều mà nó không cần thiết như vậy, và chúng ta không nhận thức được, không tỉnh thức được về cái sự thật, cái hoàn cảnh chúng ta đang ở trong cái hoàn cảnh nào. Chúng ta không nhận thức được điều đấy. Chúng ta ví dụ ngay cả có nói về là hỏi một cái người mà 80 tuổi đấy, Ngài có nói là hỏi một cái người 80 tuổi mà bảo là ông có muốn sống nữa không, thì chắc chắn ông có muốn sống nữa không, thì chắc chắn là cái ông 80 tuổi họ cũng nói rằng là đương nhiên là ông ấy không bao giờ muốn chết và ông ấy sẽ muốn sống mãi, không bao giờ muốn chết cả. Nhưng sự thật cũng không thể được như vậy. Đấy, thì cái vấn đề khi mà suy nghĩ về vô thường ấy là để chúng ta tỉnh thức. Nó giống như cái người mà đang ngủ gật ấy, mà ai gõ vào đầu một cái là bừng tỉnh và giật mình bừng tỉnh dậy và có thể nhìn thấy rõ tất cả mọi thứ. Thế thì chúng ta cũng như vậy, chúng ta đang sống trong cái hoàn cảnh, chúng ta không nhận thức được cái hoàn cảnh của chúng ta như thế nào cả. Nó giống như là ví dụ 2 người trong tù chẳng hạn, chúng ta không nhận thức được cái hoàn cảnh chúng ta đi thế nào, chúng ta không bình tĩnh. Thì khi chúng ta suy ngẫm về vô thường thì chúng ta sẽ bừng tỉnh. Khi chúng ta bừng tỉnh dậy thì chúng ta sẽ hỏi rằng tôi đang làm những cái gì đây? Tôi đang làm những cái đấy để làm gì? Cho những cái mục đích gì? Tôi có thực sự là tử tế với, hay là yêu quý hay tử tế với chính tôi hay là không? Khi mà tất cả những cái điều đấy nó sẽ có những cái kết quả vô nghĩa đối với mình, thì không biết mình làm những cái điều đấy để làm gì, mình bận bịu với những cái điều đấy để làm gì, mình dành những cái thời gian ở đấy để làm gì. Đấy lúc đấy là khi chúng ta suy nghĩ về vô thường thì chúng ta sẽ tỉnh thức, chúng ta sẽ nhận ra cái hoàn cảnh của chúng ta nó đang như thế nào. Thì lúc đấy chúng ta sẽ dành, không thể lãng phí vào những nhiều điều vô ích, và chúng ta sẽ dành được những cái thời gian và những điều có ích hơn, dành thời gian vào cái việc thực hành Phật pháp hơn. Yeah. So if I add on a little bit, for example, we are cultivating, we are accumulating, like let's say diamond rings. You accumulate. Maybe we get 10 diamond rings, and then you put all those rings on your finger like this, and then you will be, if you go in the street, first of all you will have a insecure mind and a fear that someone might steal my rings, my finger ring, right? Whether someone will steal or not, rob or not, it's a different story, but you will have that problem already. Before you lose, you will have the problem. So therefore you cultivated a new problem, isn't it? But it can also not only lose the finger, not only lose
the diamond ring, but you may lose your hand. Someone might cut your hand off. So you cultivate. What did you cultivate it? What did you accumulate it? Cause of losing your hand. Isn't it? So, I mean, it's thinkable. It's that kind of teaching. Buddha's teaching is very, very, very profound. If you think in this way, I know it's not. I know it's not that easy to get rid of all those desire and attachments. I know it's not easy, but if you know that this desire has no limit, and it is a obstacle. It is a like how to say, it is an enemy. It is a disturbance for your achievement or success. If you know at least that much, you will be alert, and you will not be going after it. Therefore, sorry, I'm teaching now. I'll call you later. You call me later after 2 hours. Right? You understand what I mean? Yeah. Ngài có thêm vào cái điều, ví dụ như là giả sử chúng ta có thể tích lũy được 10 cái nhẫn kim cương chẳng hạn. Khi chúng ta đeo tất cả 10 cái nhẫn kim cương vào tay và chúng ta đi xuống phố, thế thì trong đầu chúng ta sẽ có cái nỗi sợ hãi là xăm một cái người nào đó. Not only that, you wasted your time to collect those diamond rings, for example, right? You lost your time and you lost your hand as well, and of course you lost your diamond ring also. Và chúng ta khi đi xuống phố thì chúng ta sẽ có cái nỗi sợ là ai đó sẽ đến ăn trộm của chúng ta. Thế nhưng nếu mà cái sự ăn trộm đó mà nó thực sự nó xảy ra thì có thể là cái nguy cơ của chúng ta người ta sẽ lấy mất nhẫn này, có thể người ta sẽ chặt mất tay này, và chúng ta còn thêm cả cái là chúng ta mất quá nhiều thời gian để chúng ta tích lũy của cải để chúng ta có thể mua được 10 cái nhẫn kim cương như vậy. Thế thì như vậy rằng là chúng ta lãng phí thời gian để tạo thêm ra nhiều vấn đề. Thế thì đấy chính là cái điều mà Đức Phật giảng dạy về cái gọi là cái sự tham, gọi là tham ái đấy. Nó gọi là những cái điều đấy là cái điều mà Đức Phật giảng dạy, tức là những cái điều mà tham ái đấy nó sẽ gây ra thêm nhiều vấn đề khác. Thế thì đương nhiên là rất là khó để mình có thể ngay một lúc mình có thể từ bỏ được cái lòng tham của mình, rất là khó. Nhưng mà tuy nhiên khi mà mình có thể giảm bớt được thì cái gọi là cái con đường của chúng ta nó sẽ rộng mở ra. Yeah. Therefore, Nagarjuna is a very great scholar who wrote the middle path, the Madhyamika, Longsu Pusa. Right? In Chinese we call Longsu Pusa. What do you call? Nagarjuna. Middle path. Nagarjuna. Long thọ. Yeah. Huh? Long thọ. Yeah, you say long thọ. Yeah, long thọ Buddha. Yeah, that one. Anyway, so he said, Nornam Kungin nam ne chokshepa rapchok la parhamitan pesung. He says that the best wealth, wealth, diamond. I don't know what is the best. What is the most valuable wealth? Do you think? Mọi người nghĩ rằng là What is the considered tài sản nào là quý giá nhất? In Vietnam, what is the most valuable thing? Diamond? Ở Việt Nam thì land. Mọi người coi cái tài sản là quý giá nhất kim cương hay là đất đai? Yeah, Panchakyatsan want to say something. What do you think? Else, maybe. Sorry? Maybe else. Huh? Maybe else for us, for normal people, maybe else. What's else? Else, good else. Health. Yeah. Oh, that's clever. That's better. Yeah. That's good. But many people do not think health also.
They think that they just destroy the health and go after wealth. So like wealth, let's say money. Okay, you just get money. But you cannot become a richest man in the world. Even if you have, even like Bill Gates is the richest man at the moment. Is it? I'm true? I'm right? No. Elon Musk. Okay, now he said it's Elon Musk. Before it was Bill Gates once. It wasn't he? But he is also still making money. Still making money. That means he don't have enough. If they have enough, why do they have to make more? So it's also those who don't have enough is poor. So therefore, Nagarjuna says that the most profound, most greatest wealth is satisfaction. If you are satisfied with your what you have, you are richest because you don't need any more. You understand? And you don't need any more, and you have a relaxation. You don't have stress. You don't. You can have a better sleep. You can have a better health, as Kuncho Gelson says, and you will have more time to do something else. You see, so therefore, to get all these kind of awakening mind, like Nagarjuna, they all get under. When they understood the preciousness of precious human rebirth and the impermanence and the origin of law, origin of cause and effect. Because of that, and then the importance of the cultivation of the good causes, and to to give up or to not to cultivate the negative causes, all those things, the importance they understand because of realizing these, for example, these 4 thoughts. Okay, don't you think so? Don't you feel? Và ngài Long Thọ Bồ Tát ấy là ngài rất là nổi tiếng, thì ngài có ngài có hỏi chúng ta là cái tài sản nào ở Việt Nam là quý giá nhất, thì ngài nói rằng là bây giờ cứ cho là tiền đi, thì chúng ta sẽ mất rất nhiều thời gian để kiếm tiền. Thì ví dụ như là cái người giàu nhất thế giới bây giờ là ông Elon Musk, thì ông ấy cũng có khoảng 300 tỷ đô, hơn 300 tỷ đô, thì ông ấy vẫn tiếp tục kiếm tiền. Ông vẫn không cảm thấy ông là đủ, và ông vẫn ngày đêm ông ấy kiếm tiền. Thế thì ngài mới nói rằng là vậy thì khi mà chúng ta không thấy đủ, tức là chúng ta nghèo. Và cái ngài Long Thọ có nói rằng là cái tài sản lớn nhất, là tài sản mà quý giá nhất, đó chính là cái sự hài lòng. Khi chúng ta hài lòng thì chúng ta không cần cái gì khác nữa cả. Chúng ta hài lòng rồi chúng ta không cần. Và khi chúng ta không cần thì chúng ta sẽ có thời gian chúng ta nghỉ ngơi, chúng ta có thời gian chúng ta ngủ, có thời gian chúng ta tập thể dục cho sức khỏe. Bởi vì ví dụ bạn ở Pháp ấy nói rằng là sức khỏe là tài sản quý giá nhất, thì ngài bảo đúng rồi, cái nếu mà nghĩ được đến tài sản thì cũng là thì nghĩ được sức khỏe thì cũng là khá là tốt rồi, nhưng mà có nhiều người bán sức khỏe đi để chạy theo để kiếm gọi là những cái tài sản nó khác, tức là đánh đổi sức khỏe để lấy những cái tài sản khác. Thế thì nếu mà xét về cái mặt gọi là nhìn thấy về mặt sức khỏe thì đúng là sức khỏe nó còn có giá trị hơn, bởi vì nếu không có sức khỏe thì cũng chẳng thể nào mà có thể hưởng thụ được những cái tài sản của chúng ta kiếm ra, nó không hưởng thụ được. Như vậy là chúng ta có những cái thời gian để chúng ta có thể làm những việc khác có ý nghĩa khác nữa. Đó, như vậy là cái tài sản quý giá nhất đó chính là cái sự hài lòng. What's her name? Thảo Nhi. Hả? Thảo Nhi. Thảo Nhi. Thảo Nhi. Thảo Nhi. Yeah. Thảo Nhi. How are you? Ngài hỏi Thảo Nhi. Dạ con khỏe ạ. Good. Better than before? Dạ. Huh? Yeah.
Yeah, oh, very good. You look very good. Today you look very, I don't know, maybe you put some makeup on your face, then I don't know. Otherwise you look more happy. Happy to see you like that. Ngài nói rằng là hôm nay trông em trông hạnh phúc hơn. Mình không biết là có vẻ như là em có trang điểm kỹ hơn hay là không, nhưng mà trông nhìn cái vẻ mặt. Dạ con không ạ. No makeup. Then you look happy. Yeah, oh yeah. This my friend Geshe Abdullah, he also says happiness is the best makeup. If you are happy, your skin will glow. You will radiate. If you are not happy, you put here gold, you put here diamond, you put here silver, you put here jade, but still you will look ugly. If you have a happiness in your mind, or everything is he said, I forgot, but he said some of his friends, very famous scientists, I forgot the name, a medical scientist, they say that if you are happy, your blood pressure will reduce and your blood will start to flow everywhere like this. And so therefore your skin will start to look very nice, very beautiful or very handsome. Yeah. He said like that. Maybe it's quite true. So today you look very good. What's your name? Thảo Nhi. Yeah, Thao Ni. Yeah. So you be happy like that. Practice Dharma and become beautiful, become happy, everything. Yeah. Ngài nói rằng là bạn của ngài là giám đốc ở thư viện ở chỗ ngài Dalai Lama ở Dharamsala có nói thêm rằng là hạnh phúc ấy là cái gọi là cái trang điểm đẹp nhất, còn mọi cái trang điểm của chúng ta không thể bằng được. Ví dụ như khi chúng ta hạnh phúc thì vẻ đẹp của tức là cái khuôn mặt chúng ta sẽ rạng ngời, sức khỏe của chúng ta sẽ tốt, bởi vì khi chúng ta hạnh phúc thì máu huyết nó sẽ lưu thông, rồi tất cả mọi thứ nó sẽ hoạt động tốt và chúng ta sẽ có sức khỏe tốt, cũng như là chúng ta sẽ có một cái khuôn mặt nó rạng ngời hơn là khi mà chúng ta không hạnh phúc, chúng ta có thể đeo vàng, đeo đủ mọi thứ, trang điểm đủ mọi thứ, nhưng mà trông nhìn cái vẻ mặt nó cũng không thể nào nó rạng rỡ được, nó sẽ vẫn u ám. Yeah. Như vậy là ngài bảo với Thảo Nhi cũng như là bảo với tất cả chúng ta là hãy thực hành Phật pháp và hãy hạnh phúc và hãy vui vẻ hạnh phúc và thực hành Phật pháp. So that's very good. And yeah, even ghosts come, don't worry. Even if ghosts come, don't worry. Ghost is also mother sentient beings. We are Buddhists. We say I do this I do for the sake of all mother sentient beings, and all the ghost must be included in the mother sentient beings. No, we cannot say you cannot discriminate the ghost and say we don't want you. My mother sentient being is only Vietnamese. You cannot say. Every ghost or any being, ugly, rich, poor, everyone is your mother. So everyone, you should pray for it. So don't worry. If ghosts come, let them come. It's no problem. Ngài nói rằng You give some dharma teaching is good. Ngài nói rằng là thậm chí là ma quỷ nó đến với chúng ta thì cũng đừng có gì là lo lắng cả, bởi vì ma quỷ nó cũng là chúng sinh mẹ thôi, nó cũng giống như là tất cả các chúng sinh khác thôi. Tất cả chúng sinh đều đã từng là cha mẹ của chúng ta mà. Thế thì bất kể chúng sinh nào, dù là xấu hay đẹp, giàu hay nghèo, chúng ta không có gì phải lo lắng và sợ hãi cả. Và nếu như mà ma quỷ nó đến thì cũng đừng lo lắng, và nếu mà chúng ta đọc kinh rồi giảng pháp cho nó được thì cũng tốt. Yeah, compassion is very powerful, you know, because again Nagarjuna says that Chanchu Semke Gurna Keji Gi Sibe Zonor Gurbe Nyamthang Nam Deshik Nam Gi Seshi Jojashing Jikten Hamir Jebe Chakjar Guru, you know, it's like this. The moment before, you are just an ordinary sentient being like me, but the next moment when you have the bodhicitta or the compassionate mind, you are already a son of Buddhas and Bodhisattvas. You understand? And the moment before, the second before,
you were sentient, ordinary sentient being, but the moment after, when you get the bodhicitta or you have the compassionate, you are already a son of Buddha. Means bodhisattva, like a bodhisattva, not complete bodhisattva, but on the path of bodhisattva. The Buddha, for example, or the bodhisattva, for example, let's say Milarepa, for example, those bodhisattvas, why we prostrate to them? Why? They don't have extra nose. They don't have extra eyes. They don't have extra mouth. Even if they have, why should we prostrate? Only because they have the compassionate mind. Only because they have bodhicitta. Only they have the bodhisattva's mind. They have cultivated bodhisattva's mind. Bodhicitta. Chanchu Kisem. Therefore, we bow. We respect. Right? So the moment before, you are just an ordinary sentient being, but the moment after, when you get the bodhicitta, all the god and goddesses, you are able to respect it by the god and goddesses or king. That's what Nagarjuna says. Isn't that beautiful? Isn't that a great word? And that's true. Ngài nói rằng là Ngài Long Thọ có nói rằng là cái tình yêu thương ấy là có cái sức mạnh nhất. Sức mạnh nhất đó chính là tình yêu thương. Khi mà cái giây phút trước chúng ta vẫn là một người bình thường, thế nhưng mà khi mà chúng ta có được cái bồ đề tâm, thoát được cái bồ đề tâm trong tâm của chúng ta, thì chúng ta ngay lập tức trở thành là những đứa con của chư Phật và Bồ Tát. Ta chưa phải là trở thành chư Phật và Bồ Tát ngay, nhưng mà chúng ta trên cái con đường Bồ Tát đạo. Khi mà ví dụ như là các bậc Bồ Tát, ví dụ như là ngài Milarepa chẳng hạn, ngài là một vị Bồ Tát, ngài không có hai cái mũi hay là ngài cũng có tất cả mọi thứ giống như chúng ta. Nhưng mà tại sao ngài không có một cái điều gì kỳ diệu mà tại sao chúng ta lại đỉnh lễ ngài, chúng ta phải tôn trọng ngài và chúng ta phải quỳ lại ngài? Vì sao? Bởi vì ngài có bồ đề tâm, ngài có tình yêu thương với chúng sinh. Đó, chính vì cái điều đó, đó là cái mà chúng ta kính ngưỡng ngài và chúng ta đỉnh lễ ngài. Đó là cái bồ đề tâm của ngài. Thế thì ngài Long Thọ có nói là khi mà ngay lập tức mà chúng ta có phát được cái bồ đề tâm trong tâm của chúng ta, thì chúng ta sẽ trở thành những đứa con của Bồ Tát và chư Phật, và ngay lập tức thì tất cả những cái ma quỷ nó cũng sẽ tôn trọng chúng ta. Tất cả những cái vua rồi ma quỷ rồi tất cả mọi thứ sẽ đều tôn trọng chúng ta. Yeah. Don't you think so? What do you feel? Is that right? Nagarjuna is right? Mọi người nghĩ thế nào ạ? Ngài Long Thọ nói có đúng không ạ? Yeah. Yes. So you would like to be respected by people, or you would like not to be respected by other people? Vậy thì chúng ta muốn mọi người tôn trọng chúng ta, tất cả các chúng sinh rồi ma quỷ tôn trọng chúng ta, hay là chúng ta không muốn mọi người tôn trọng chúng ta? Huh? Don't want to be respected by other people. You want or not? Ta cũng muốn được tôn trọng không ạ? Yeah. So if you want to be respected, then that's what we need. Not wealth, but the mental progress. Như vậy là khi chúng ta muốn sự tôn trọng của tất cả mọi người, cả vua chúa cũng như là cả ma quỷ, cũng là tất cả mọi chúng sinh ấy, thì cái điều chúng ta cần không phải là chúng ta có nhiều tài sản, không phải như vậy, mà chúng ta cần phải có bồ đề tâm và có cái sự phát triển cái tâm của chúng ta. You understand? Like that. One of the great scholar of one of the great master of our Tibetan
Buddhism is a Sakya Pandita who said, you know, the dirty water, if the water is dirty, there are more insects, more frogs, and what you call these insects, many insects, mosquitoes and things like that, isn't it? But if it's a clean water, there's no insects. Similarly, those who do not have a wisdom, they have many wealth, gold, silver, this, that, so many things. But those who understand the truth, they don't have these kind of things. Like Buddha don't have anything. Like Milarepa don't have anything. You see? Ngài Sakya Pandita có nói rằng là cái nước mà bẩn ấy thì nó có rất là nhiều những cái vi khuẩn, những cái gọi là vi trùng vi khuẩn. Cũng tương tự như vậy. Và cái nước mà nó sạch ấy, thì nó hoàn toàn không có những cái vi trùng vi khuẩn. Thì tương tự như vậy, khi mà chúng ta có được cái tâm, gọi là cái tâm trí tuệ, tâm giác ngộ ấy, thì chúng ta cũng sẽ không có gì cả, giống như là Đức Phật Thích Ca không có gì cả, ngài Milarepa cũng không có gì cả. Tương tự như vậy. Còn khi mà chúng ta chưa có cái tâm giác ngộ thì chúng ta sẽ sưu tầm tất cả những cái thứ nó gọi là nhiễu, làm nhiễu cái cuộc đời chúng ta. Yeah, so this is very good inspiration, you know. Yeah, I think so. Anyway, whether we can do that much or not, at least we should know. Knowing that is very important, and then trying to be like that is trying to be like that, or to change that attitude is the practice of Dharma. Và cái việc mà chúng ta có làm được ngay như vậy hay không ấy, thì tất nhiên là nó sẽ còn dài. Tuy nhiên cái hiểu biết được cái điều đó thì là rất là quan trọng. Chúng ta hiểu được cái điều đấy rất là quan trọng. Và cái việc chúng ta thay đổi cái thái độ, cái tư duy của chúng ta theo cái cách đó để mà chúng ta thực hành, đó chính là thực hành Phật pháp. You understand? So you know, we all like, we go to Dharma teaching, so I have to have some special cloth, something like this. In Vietnam, you wear some, what you call this gray cloth, color cloth, no, like this. I mean, it's good. It's good. It is a symbol of respect. It's good. But if you ask, is it necessary? Without that, we cannot practice Dharma? No, that's not true. You know, Buddha, Milarepa practiced Dharma, the best practitioner in the world, I think. But he was practicing naked. Hoặc là ví dụ chúng ta nghĩ rằng là khi mà chúng ta đến nghe giảng pháp hay thực hành pháp thì chúng ta cần phải mặc cái quần áo nó thật là chỉnh tề, thì ngài bảo đương nhiên cái điều đó là thể hiện cái sự tôn trọng, kính trọng giáo pháp cũng như Đức Phật, thì cái điều đó rất là tốt, không vấn đề gì cả. Nhưng nếu chúng ta nghĩ phải như vậy chúng ta mới được thực hành Phật pháp thì điều đó là sai. Bởi vì giống như ngài Milarepa chẳng hạn, ngài là cái người thực hành Phật pháp có thể là giỏi nhất thế giới, nhưng mà ngài thực hành trong hang động, nhưng mà ngài trần truồng, không có quần áo nào hết. So in other words, necessary is maybe it's important. Whatever we need is important, but you know, wanting, that should be reduced. It will be reduced if you contemplate on these four thoughts. Tất cả những cái mà trí tuệ của các ngài mà nói được ra những cái điều như vừa rồi ngài Long Thọ nói, ngài Sakya Pandita nói, những cái ngài đó nói thì đều là xuất phát từ cái việc mà các ngài hiểu về tứ niệm pháp, thì các ngài nói ra như vậy. Và cái việc mà tứ niệm pháp là những cái điều rất là quan trọng cho chúng ta. Yeah, so this is I just added on. In India, we call it masala. You know, it's not the actual food, but it is a spices we put. So I just told you like that. Vâng, ngài cũng thêm gọi là một chút cái gia vị vào trong cái bài pháp của chúng ta. Right? Maybe it makes you cook some vegetable, then you put some spices. The vegetables taste become a little bit more enjoyable, and then you may be
you may feel eating more. It's like that. I hope I did not put too much. If you put too much, it becomes even worse. Giống như là gia vị của thức ăn, nếu chúng ta cho vừa phải thêm một chút thì có thể nó sẽ làm cho chúng ta mong muốn ăn. Cũng như vậy, nếu mà chúng ta cho nhiều quá có khi nó lại tác dụng ngược. Thế thì Ngài cũng thêm một số những cái chi tiết vào trong cái bài pháp, vào trong cái phần quán chiếu về tứ niệm pháp này, để chúng ta có thêm được những cái cảm hứng để chúng ta quán chiếu thực hành. Okay, then the cause and effect is seven Gangling, which you should know we ended, isn't it? Cause and effect is cause and condition is like depends on what you cultivate, what you accumulate. So according to the cause, you will get the condition, the result or the fruit. So now, so in other words, now the fault of samsara means we should not cultivate the causes of samsara. We should not motivate, or we should not have that kind of a wish and cultivate for samsaric pleasure, for samsaric achievements, because they are returning karke kyang thori sunni thalde podongdang nyasong sunni sweme dungalte dungal ngangle minda kormo yuk. So it means that we see the pleasure and joy of the samsara or samsaric beings, those who are rich, those who are powerful, those who are attractive, those who are skillful or whatever in the samsara, and getting attracted to that, and then do something, do some action, do some karma by body, speech, and mind, and what do you call, invest your time for that is wrong, because no matter where you are, where you get rebirth or not, or you get whatever status or whatever achievements of this ram, that in Buddhism we call 6 rams. God ram, God we call God. God is a very, very, I've never seen, but what I have learned is that full of pleasure. We cannot compare any pleasure with the smallest pleasure of God, and it's so therefore knowing that, and then cultivate or accumulate merit. Even if you become God, you are still in a ram, in this 6 ram. And then a semi-God ram is better than us, then human ram, and then after that is a animal ram, then there's a hell ram, then there is a hungry ghost ram. So these lower rams, nobody wants to go. Would you like to go? Nobody would like to go, right? But we go because of wrongdoing. We don't want to go, but we go, and most of them go there, then up there. More they go down, then go up, go down because we do wrong. But even if we go up there, according to Buddha's teaching, it's a pleasure, but it's not everlasting pleasure. It's a happiness, but it's not everlasting happiness. That is also changeable. It can be for millions of years of joy and happiness if you get into certain kind of God realm, but after end of the day, you have to fall back or go according to your cultivation of previous karmas. So therefore, temporarily you have joy, you have pleasure, but potung means you will fall down. It is changeable, it is impermanence. It's impermanent, it's not permanent, it's impermanent. Certain time you are there, but on a certain time you are not there, and then you have the same suffering. And of course, there's no doubt, or you don't have to speak about the sufferings of the lower realms, hell realm, hungry ghost realm. These are only which
we can hear or from teachings of Dharma, or even I think in Christianism there is, right, heaven and hell you have, right? But only difference is that in Christianism you go to heaven and then you are always in heaven, always in heaven and never come back, right? Yeah, I don't know why that place doesn't get overcrowded. Well, anyway, like that. So hell, of course, nobody wants to go, and that should also be overcrowded. If nobody comes out, they should be overcrowded. Yeah. So anyway, like that. So therefore, ultimate once you get into the samsara, until you are out of samsara, you are always, every moment you are with samsara, with suffering. So many sufferings. In Kewa, birth is a suffering. Old age is a suffering. Sickness is a suffering. Sickness, of course, is suffering. Is it pleasure? No. Suffering, right? Old age is suffering or pleasure? Can you tell me? Old age. Suffering. Tuổi già là đau khổ hay là sướng ạ? Nah, pain. Sickness is suffering. Bệnh tật là đau khổ. Yeah, death. We have never died. We have died many times, maybe forgot. But death is a suffering or not? Cái chết thì là đau khổ, là Suffering. Birth. Cái sinh Suffering. Yeah. sinh Why? Tại sao sinh lại là đau khổ? You know, whenever children is born, whether you are Malaysian or Singaporean or Vietnamese or Tibetan or American, yellow, black, whoever, children, when the moment when the children is born, do they cry or laugh? Cry. Thời gian mà Yeah. trẻ con sinh ra nó cười. So it's moment we are born, we are in suffering because we cry. Bởi vì nó đau khổ cho nên nó khóc. Isn't it? Yeah. We cry. Cry means what? Crying for what? Crying for happiness. Khóc để cho cái gì? Khóc để Crying for somebody's care. để đòi hỏi được cái sự hạnh phúc, đòi hỏi được người khác tâm. Right? After we've grown up, we also cry. We don't cry because maybe we feel a little bit ashamed, maybe. Otherwise, we always cry. I want to have this, I want to have that, I don't have this, I want to have that, I cannot have that, this problem, that problem. We always cry. Kể cả khi chúng ta lớn thì chúng ta cũng chẳng qua là chúng ta không rời được, chúng ta xấu hổ thôi. Và chúng ta luôn là mong cái này cái kia. Yeah. From the moment we are born, we cry. Until we die, we cry. Từ khi chúng ta sinh ra chúng ta khóc, và đến khi chúng ta chết đi chúng ta khóc. Yeah, very few people when they die, they laugh. They die with smile. Rất là ít người mà khi chết người ta cười. Because they are satisfied and they have confidence how they utilized their life, their time. Và bởi vì người ta hài lòng với cái cuộc sống vừa rồi, cũng như là người ta có cái sự tin tưởng, tức là có cái sự lòng tin, cái sự tin tưởng và biết được là người ta đã làm cái gì và người ta cũng sẽ đi đâu. Yeah. So when we were born, we cried, but when we die, we should do something so that we can smile. Nếu chúng ta làm tốt được một số cái điều gì đó thì chúng ta cũng có thể sẽ cười được. Ngài có nói rằng là như thế này, tức là ví dụ như là những cái điều mà cần thiết ấy,
trong cuộc sống của chúng ta thì cái đấy là được. Nhưng mà cái mong muốn cái này cái kia mà nó vượt quá cái sự cần thiết ấy, thì chúng ta nên giảm. What do you think, my brothers and sisters? Would you like to smile when you die, or you would like to cry again when you die? Ngài đã giảng về luật nhân quả rồi. Luật nhân quả tức là tất cả cái kết quả nó sẽ phụ thuộc vào toàn bộ cái hành động, lời nói và suy nghĩ của chúng ta. Thì chúng ta sẽ có tất cả những kết quả đó. Thì đấy chính là luật nhân quả. Can you tell me, you would like to smile when you die, or you like to cry when you die? I'll smile. We want to smile. Yeah. Và bây giờ Ngài nói về cái đau khổ trong luân hồi. So we would like to smile, but in order to smile, you have to be satisfied. You should be happy. So in order to satisfy yourself, we must do something. You don't need to go to supermarket to buy something. You just have to do. You understand? Yeah. So therefore, now, that's samsara. No matter where you are born, or no matter what status you are, or what level you are still in a samsara. In certain things, they say, like it says the teaching that you are like a bee, a fly trapped in a bottle. And if you close the bottle, until you open the bottle, it cannot go out. It can fly, of course, but it will fly on the top of the bottle, and then sometimes it will go down to the bottom of the bottle, and then fly maybe sometimes in the middle. But you are, how much ever you fly, you are within the bottle. So in order to get out of the bottle, I mean, the energy the fly is putting and flying is to get out of the bottle. But the bottle sadly, the lid is closed, so it cannot get out. So what you have to do is open the lid. Then you don't need that much of effort. You can just get out and be free. Bây giờ Ngài nói về cái đau khổ trong luân hồi. Thì trong luân hồi ấy, thì ví dụ như là khi mà chúng ta nhìn thấy những cái điều gọi là hạnh phúc trong luân hồi, nhìn thấy những cái niềm vui trong luân hồi, nhìn thấy những cái người rất là xinh đẹp và hấp dẫn, quyến rũ, nhìn thấy những người giàu, nhìn thấy những người rất là tài giỏi, vân vân, thì khi đó chúng ta cảm thấy rất là ngưỡng mộ và chúng ta sẽ cố gắng để chúng ta làm theo, để chúng ta làm cái gì đó để chúng ta cũng đạt được như vậy. Thì khi đó chúng ta sẽ lãng phí rất là nhiều những thời gian của chúng ta để chúng ta làm được cái điều đó, thì đó chính là cái suy nghĩ sai. Ngài có lấy ví dụ như này, tức là ví dụ như ở cõi trời chẳng hạn, thì cõi trời là cái cõi mà nó gọi là hoàn toàn không có tí đau khổ nào, hoàn toàn là cái sự hạnh phúc và vui vẻ, không có tí đau khổ nào cả. Và khi mà chúng ta trong cái cuộc đời này chúng ta nhìn những cái tấm gương của những cái người mình như vừa nói, thì chúng ta làm theo để chúng ta đạt được như họ, hay là chúng ta nhìn thấy, chúng ta hiểu được là chúng ta tích lũy những cái nghiệp tốt để chúng ta có thể lên được cái cõi trời để chúng ta hưởng được những cái sung sướng đấy. Hay là ví dụ như là ở cái cõi bán thiên, hay là cõi người, hay cõi súc sinh, hay là cõi địa ngục, hay là cõi ngạ quỷ, thì tất cả những cái cõi đó tất nhiên chúng ta không ai muốn là xuống cõi thấp cả. Tất nhiên chúng ta không muốn, nhưng mà chúng ta vẫn xuống bởi vì chúng ta làm những cái điều sai mà chúng ta không biết. Nhưng mà ai cũng muốn lên những cái cõi cao, ai cũng muốn những cái hạnh phúc. Thế tuy nhiên tất cả những cái hạnh phúc đó, những cái hạnh phúc mà trong cái cuộc đời này, những cái người mà chúng ta cảm thấy ngưỡng mộ chúng ta, hoặc là chúng ta muốn noi theo để muốn làm được những điều đó, hoặc là chúng ta muốn lên cõi trời, thì tất cả những cái đấy nó đều là trong luân hồi cả. Nó không phải là nó giải thoát khỏi luân hồi. Thì ví dụ có những cái cõi trời ấy, chúng ta sẽ tồn tại ở đó cả hàng triệu năm,
hàng triệu năm được hưởng trong cái sự sung sướng đó, hoàn toàn sung sướng đó. Nhưng khi cái nghiệp tốt chúng ta tích lũy đến nó hết thì chúng ta lại rơi lại những cái cõi thấp. Bởi vì những cái nghiệp tốt nó hết rồi thì chúng ta lại phải quay lại những cái nghiệp cũ mà chúng ta đã gây ra, chúng ta lại phải chịu những cái nghiệp đó. Như vậy chúng ta lại quay trở lại những cái cõi đau khổ và chúng ta lại phải chịu đau khổ. Như vậy là trong luân hồi tất cả những cái niềm vui hạnh phúc nó cũng chỉ là tạm thời thôi, không có một cái niềm vui hạnh phúc nào mà nó là mãi mãi được. Thì nó giống như là cái con ong mà bay trong cái lọ bị đậy nắp ấy, nó có bay lên hay bay xuống thì nó cũng vẫn là trong cái luân hồi đó, nó không có cái cách nào nó bay ra được. Thế thì khi mà chúng ta nhìn thấy những điều sung sướng hạnh phúc trong luân hồi đấy mà chúng ta chạy theo nó thì đấy là cái suy nghĩ sai. Bởi vì nó cũng chỉ loanh quanh trong luân hồi thôi, chúng ta cố gắng để chúng ta đạt được những điều đấy, nó cũng chỉ loanh quanh trong luân hồi thôi. Nó hết những cái phước đấy thì chúng ta lại phải quay lại, phải chịu những cái đau khổ. Thế thì ở trong luân hồi thì các ngài có nói là luân hồi là hoàn toàn là gọi là đau khổ, không có, tức là luân hồi chỉ có một chữ diễn tả của nó thôi, đấy là đau khổ. Người ta thường nói là đi lên gọi là cõi thiên đường và không bao giờ quay trở lại. Tất nhiên là ai cũng muốn lên cái cõi đó, thế nhưng mà không thể nghe nói là có những người từ thiên đường lại quay xuống. Đấy là có thể là những cái tôn giáo khác nói như vậy. Hoặc là xuống địa ngục thì rất là đau khổ, nhưng mà cũng không ai muốn xuống địa ngục cả. Đối với con người, khi mà chúng ta là con người thì chúng ta có những cái đau khổ là sinh lão bệnh tử. Tức là khi mà chúng ta tuổi già thì đương nhiên là đau khổ rồi. Tuổi già nó có rất là nhiều, chúng ta không còn hưởng thụ được những cái điều trong cái cuộc đời này nữa và chúng ta rất đau khổ. Và bệnh thì cũng khổ. Bệnh thì chúng ta phải chịu đau đớn, phải chịu tất cả những nhiều thứ, chúng ta cũng đau khổ. Về cái chết và sinh thì cũng là khổ. Ngài nói là sinh, ví dụ như trẻ con nó sinh ra là nó khóc thì nó không phải cười. Nó khóc là bởi vì nó mong muốn được bảo vệ, được giúp đỡ, nó đòi hỏi cái hạnh phúc. Bởi vì nó đòi hỏi hạnh phúc cho nên nó khóc cái điều đấy. Và Ngài nói rằng là ngay kể cả cái việc mà chúng ta lớn thì chúng ta cũng khóc, nhưng chẳng qua là chúng ta không rơi nước mắt thôi, bởi vì chúng ta xấu hổ. Nhưng mà chúng ta cũng như vậy, chúng ta cũng mong muốn đạt được cái này, có được cái kia và chúng ta đau khổ. Thế thì và khi chết đi, khi chết thì mọi người cũng đau khổ, và rất ít người nào mà chết mà cười. Những cái người chết mà cười rất là hiếm, bởi vì khi mà người ta chết thì những người cười là bởi vì người ta cảm thấy hài lòng với cái cuộc đời người ta đã sử dụng cái có ý nghĩa, người ta làm được những việc có ý nghĩa và người ta đã đạt được những cái điều thành tựu, và người ta có được cái sự tin tưởng, người ta có được cái sự vững tin trong tâm mình là ví dụ như người ta chết người ta sẽ đi đâu, thì đấy là cái mà người ta có thể cười được. Người ta không có gì phải luyến tiếc cái cuộc đời, mà cũng không có gì phải sợ hãi và người ta đi đâu cả. Thì đối với những người đấy rất là hiếm. Thế thì đối với chúng ta thì chúng ta cũng mong muốn là chúng ta cũng có thể cười được, hài lòng được ở trong cái cuộc đời. Thì cái hài lòng đấy thì bắt buộc chúng ta phải làm cái điều gì đấy, bắt buộc là phải làm. Và giống như con ong mà bay trong cái lọ chẳng hạn, thì nếu nó có bay lên hay bay xuống, nó không có cách nào nó bay ra được, bởi vì có cái nắp ở trên. Nếu mà cái nắp đã được mở ra rồi thì nó không cần tốn nhiều sức lực, nó có thể dễ dàng nó bay ra khỏi cái nắp đó và nó sẽ được tự do. Thế thì cũng như vậy, chúng ta cũng phải làm cái điều gì đấy để gỡ bỏ cái nắp ấy ra. Thì tất nhiên cái nắp đấy chính là cái bám chấp của chúng ta, nó cũng không có cái gì là xa lạ cả. Chúng ta phải gỡ bỏ cái bám chấp ấy ra thì chúng ta sẽ được tự do thôi. Yeah. Oh, Mr. Ugyen, you are in a car, right? This is your car. This is Mr. Lee's car. But please put on the seat belt when you are sleeping. If he breaks, you will bang your head.
So you see, so therefore, it's exactly the same as the fly in the bottle, because the fly in the bottle is flying and flying and flying. If because of some problem, maybe hungry, maybe cold, or some problem, therefore he's flying. And if it's comfortable, he will not fly. He will remain there very peacefully. Why should he fly? Only when the fly is exhausted, then will fall down and stay. Otherwise, fly. Why? The fly is not happy in that bottle. He wants to get out. But why he is exhausted? Because he don't have the wisdom or idea to open the cap, open the tap, open the the lid, isn't it? So if you are a compassionate person, like someone, if you open it, he's free from that. So as I, so as we. If we are very happy, if we are very very happy in this world, we would not run. We will have always time to enjoy life, but we don't. Day and night we are doing something, running after something. That's how we do day and night. Even you don't have a sleep, even you have a stress, you have a sickness, then run, and then you finally die. That's all. Therefore, as the cap, as the lid of the bottle, Buddha gives you the wisdom. Happiness you have to find within yourself. Cannot be found from external materials. You may get, but you will lose. You are cultivating a different kind of a suffering after some time. That is the message of Buddha. So it said, therefore, ultimate, my friend Geshe Hadullah, he said when he gives talk, Dharma talk in public all over the world, he said he used to ask, do you want happiness or not? To everyone. Do you want to be happy or you want to be sad? You want to be happy or not? Happy. Yeah, be happy. Then he said, second question, he says he used to ask, for how many days or for how many months? Entire What is the life. question? Huh? Entire What life. answer should be? Forever, if possible, isn't it? Yes or no? Yes, forever. Yes, of course not. Of course, yes. But he says he's very greedy. Doing nothing and want to have. He's very greedy. Yeah. So therefore, so therefore, the only everlasting happiness is liberation. Liberating from this samsara, from this suffering, and the cause of the suffering. And understand the or method to get out of the suffering, which is called dharma. Good morning, Uyen. Sawan. I'm so sorry because we went to. No. Don't say sorry to me. I'm sorry to you because you did not put the belt. If you break, you will go boom like that. You are in Mr. Lee's car? Whose car? Your car? Yes, right. Huh? Yes, right. We went to Mr. Lee's car. Taichung. Yeah, Mr. we Lee went car. to Taichung. Yeah, Mr. Lee. Yeah. So you had a good New Year evening, I think. We went to a mountain. Yeah, I know. You went to mountain or you went to sea. I don't care, but you must have had a good time, I think. Yes, thank you. Yeah. Good. It's so tight. Good net. How to say? Good New Year Eve or night. Right?
Yeah, we have a firework. Ah, And yes. yeah. Yeah, Yeah. that's very clear. Yeah. Thank you. Anyway, enjoy yourself. Thank Yeah. you. Yeah, and so Joseon gave a Ngondro that therefore to get the everlasting happiness is within yourself, which you have to get the wisdom, like that, not the lid, but how to open the lid. It's very simple actually, but we make the happiness, to achieve a happiness is very complex. We ourselves made it very complex. You have to have this to be happy, you have to have that to be happy, you have to have that to be happy, and so forth. You have one house, you're happy, or if you have 10 houses, you'll be very happy. If you have 100 happy houses, you will be most happy, and so forth. And you made it very complicated. But according to Buddha, it is very simple and very no such complicated. Only you have to realize Dzog means accomplish, knowledge means get out of the cage of ignorance. Accomplish. Sang means to get rid of the cage of ignorance. That we should cultivate. Then you are, no matter you have one house or you have one room, or even if you don't have that, you will be happy. And forever, everlasting happy. Because there's no need. All the needs are useless. We understand all the needs are useless. Like children, they cultivate toy. And when we get adult, we don't cultivate. And children, when they don't get the toy cars and toy dolls and things like that, they're crying. They want 1, 2, 3, 4. If possible, they'll make it one full room they want. But we get rid of that. We understand the importance of the toy. So we are free of that. We will not cry if we don't have a toy. And we are happy without toy, isn't it? The children are not happy with the toy, but we are happy without toy. I mean, children toy. We have our own toy, but children toy. We are free from that. So it's like a. Therefore, we should utilize our time and precious human rebirth, and of course the time utilize for something very precious or something meaningful purpose. And that automatically you will have if you contemplate and if you understand these 4 meanings of these 4 thoughts. Ngài có nói rằng là con ong trong cái lọ tại sao nó lại cứ bay liên tục mà khi mà nó cảm thấy thoải mái, khi mà nó hạnh phúc thì nó sẽ không bay nữa. Nhưng mà nó cứ bay liên tục bởi vì là nó cảm thấy không thoải mái, nó không thấy hạnh phúc, cho nên nó luôn phải bay, luôn phải tìm kiếm trong cái gì đấy. Và khi nó bay nhiều quá rồi nó mệt quá thì bắt đầu nó nghỉ tí, xong nó lại bay tiếp liên tục như vậy. Bởi vì là nó cảm thấy không ở trong cái lọ, nó cảm thấy khó chịu, nó cảm thấy không yên được, không ổn. Nên nếu mà chúng ta mà có cái lòng từ bi nó, chúng ta mở cái nắp ra cho nó bay ra ngoài thì nó sẽ cảm thấy là nó được tự do và nó hạnh phúc bay ra ngoài. Thế thì cuộc đời của chúng ta cũng hoàn toàn như vậy. Chúng ta làm việc từ sáng đến tối liên tục, chúng ta chạy theo tất cả những cái điều mà chúng ta làm rất là vất vả và mệt mỏi. Bởi vì chúng ta không có nghỉ ngơi, không có thời gian để nghỉ ngơi. Nếu mà chúng ta hạnh phúc thì chúng ta không cần phải làm gì nữa cả. Bởi vì chúng ta cảm thấy không hạnh phúc, chúng ta cảm thấy thiếu cái này, thiếu cái kia, chúng ta cảm thấy đau khổ. Chúng ta phải liên tục chạy theo để chúng ta phải tìm tòi, chúng ta phải được cái này, được cái kia. Nó giống như con ong, nó liên tục bay, nó không có một cái thời gian nghỉ chút nào cả. Chúng ta cũng như vậy thôi, chúng ta liên tục làm từ sáng đến tối, có khi còn không có thời gian để ngủ, vân vân. Và chúng ta lúc nào chúng ta mệt quá thì chúng ta nghỉ một tí, nó cũng giống như con ong đấy. Nó mệt quá nó nghỉ một tí xong lại tiếp tục bay, lại tiếp tục
gọi là làm việc tối ngày để đạt được, bởi vì chúng ta không cảm thấy hạnh phúc, chúng ta không cảm thấy là nó đủ, không cảm thấy cái điều đấy. Thế thì cái thông điệp của Đức Phật rằng cái hạnh phúc mà thực sự chúng ta có thể đạt được một cái hạnh phúc mãi mãi thì không phải là những cái điều bên ngoài chúng ta chạy theo đấy, mà nó chỉ có thể tìm được ở bên trong chính chúng ta thôi, bên trong tâm chúng ta. Đấy là thông điệp của Đức Phật. Chúng ta chạy tìm ở ngoài là nó là vô nghĩa. Và nếu chúng ta tìm ở bên ngoài ấy, thì đó chính là chỉ cái hạnh phúc tạm thời đó. Có thể chúng ta sẽ đạt được, nhưng mà có thể chúng ta sẽ mất, thì sau đó chúng ta lại mất, bởi vì nó chỉ là những cái thứ tạm thời đó, theo vô thường nó sẽ mất. Và khi mà chúng ta đạt được những cái điều đấy rồi thì như Ngài phân tích lúc này, nó lại tạo thêm ra những vấn đề cho chúng ta, chứ không phải là nó tạo thêm ra hạnh phúc cho chúng ta. Nó sẽ mất và nó sẽ lại tạo thêm ra vấn đề đó. Và hạnh phúc mãi mãi chỉ có thể tìm được ở bên trong tâm chúng ta. Và đó là cái hạnh phúc không bao giờ thay đổi, đó là cái hạnh phúc mà chúng ta cần phải tìm kiếm. Thì chúng ta cần phải hiểu được đâu là cái nguyên nhân của đau khổ luân hồi, và chúng ta thực hành Phật pháp để loại bỏ cái nguyên nhân đấy đi, thì chúng ta sẽ có cái hạnh phúc. Và cái nguyên nhân của đau khổ đấy là gì? Nó chỉ là vô minh thôi. Nếu chúng ta bỏ được cái vô minh đấy đi thì chúng ta sẽ là có trí tuệ. Bỏ được vô minh thì tức là có trí tuệ, mà có trí tuệ thì chúng ta sẽ có được cái hạnh phúc đấy mãi mãi. Còn chúng ta bình thường chúng ta hiểu hạnh phúc vô cùng phức tạp. Chúng ta phải có cái này, chúng ta phải có cái kia chúng ta mới hạnh phúc. Chúng ta cần rất nhiều thứ thì chúng ta mới hạnh phúc. Và cái gọi là cái lòng tham thì nó là vô đáy, nó không bao giờ đủ cả. Cho nên là cái hạnh phúc của chúng ta nó không bao giờ đủ được. Nhưng mà đối với Đức Phật chẳng hạn thì hạnh phúc của Đức Phật chỉ rất là đơn giản, đó là gì? Đó là giải thoát được cái vô minh thôi. Thì là lúc đấy là hạnh phúc, sẽ có được hạnh phúc mãi mãi. Thì cho dù lúc đấy là chỉ cần có một phòng thôi hay một ngôi nhà thôi thì cũng luôn luôn hạnh phúc. Và bởi vì cái tâm lúc đấy là có cái tâm giác ngộ rồi, không còn cái vô minh nữa, nhìn hiểu được tất cả các bản chất của vấn đề rồi, thì Ngài mới lấy một cái ví dụ để chúng ta hiểu được cái vô minh này nó là như thế nào. Thì cái vô minh giống như một đứa trẻ con. Đối với đứa trẻ con, nó hiểu cái hạnh phúc của nó là nó phải có rất là nhiều đồ chơi, và nó cũng không bao giờ nó thấy đủ. Có khi có đứa trẻ con nó muốn nó phải đầy một cái nhà đồ chơi cơ nó mới thấy vui, mà nó luôn luôn nó vẫn cứ muốn phải có thêm nữa. Nhưng mà bởi vì nó không hiểu được là cái bản chất của đồ chơi như thế nào. Nhưng đối với chúng ta là người lớn, chúng ta hiểu được bản chất của cái đồ chơi đấy là như thế nào rồi, chúng ta không cần cái đồ chơi đấy nữa, và chúng ta hạnh phúc mà chúng ta không cần những cái đồ chơi của trẻ con như thế. Thế thì đấy là để Ngài giải thích được cái vô minh. Tức là chỉ cần hiểu ra bản chất của vấn đề thôi, là bỏ đi cái vô minh đấy thì chúng ta sẽ hạnh phúc. Nhưng mà Ngài cũng nói thêm là thực tế thì chúng ta vẫn còn nuôi vô minh, thì trẻ con thì nó cần đồ chơi của trẻ con, là người lớn thì chúng ta lại có những đồ chơi khác của người lớn. Thế thì đấy là cái mà chúng ta lại đi chạy theo tất cả những cái thứ mà chúng ta coi nó là hạnh phúc đối với cái người lớn. Còn trẻ con thì nó lại chạy theo những cái mà nó coi là cái hạnh phúc của trẻ con, ví dụ như thế. Thì đấy là những cái điều mà chúng ta vô minh thì chúng ta vẫn còn chạy theo như vậy. Nhưng mà khi mà chúng ta hiểu ra vấn đề thì chúng ta không cần nữa, không cần những cái điều đấy nữa. Thì đó chính là chúng ta đạt được cái hạnh phúc. Thì khi mà chúng ta hiểu được ra cái vấn đề đấy thì chúng ta hãy sử dụng cái thời gian cũng như là cái thân người quý giá này của chúng ta cho những cái mục đích nó gọi là có ý nghĩa, thay vì chúng ta chạy theo rất là nhiều những cái điều rất vô nghĩa. Thì như Ngài nói lúc nãy ấy, là cái cần thiết, cái gì là cần thiết thì là được. Nó gọi là cái mà chúng ta thiếu những cái đó thì chúng ta sẽ đau khổ. Theo kiểu ví dụ như là không có chỗ để ở, không có cái gì để ăn, không có quần áo mặc, đấy là những cái thiết yếu, đấy là những cái cần thiết, ai cũng phải cần. Không thể không có cái ăn được, không có cái mặc được, không có chỗ ở được. Đấy là những cái cần. Ngoài ra những cái khác nó là những cái về gọi là cái lòng tham thì nó là vô đáy, không bao giờ đủ được. Cho nên nếu chúng ta tốn thời gian chạy theo tất cả những cái đấy thì chúng ta sẽ lãng phí thời gian vô ích. Vì vậy thì chúng ta cần cái thời gian ấy
để chúng ta thực hành Phật pháp, để chúng ta loại bỏ cái vô minh của chúng ta đi, thì cái đó mới là cái có ích để cho chúng ta có thể đạt được cái hạnh phúc mãi mãi. Okay. Yeah. So, in other words, we should step back a bit. We should relax a bit. We should rest a bit from this movement, like the fly flying in the bottle. Why he's flying in the bottle? Because he don't know whether I am in the bottle. He'll fly. He don't know how to get out of the bottle and whether he is in the bottle. And he's giving such an energy until exhaustion, and then stay like this. And at that time, if you take out, he will fly. It's not that he's happy. So the same as us, we work as a donkey whole your life until you get old, and then we say we are retired. Of course, we are retired now. Your body cannot work, your mind cannot work, your eye cannot see, your ear cannot hear. Then you have to retire because you cannot do. And then actually, if someone asks you, would you like to have something more? We will say yes. We won't say no. Isn't it? Yeah. So why? And then eventually just die like that. In exhaustion, you die. So there is no smile on the face. When you die, when you are alive, when we are born, we are cry. When we are alive, we are always in the exhaustion and in stress. And when you die, also you die crying. That's it. And the next life, I don't know, who knows? If there's a God, maybe God knows. Otherwise, who knows? Nobody knows. And maybe it depends on what you have done, what you have been doing with your exhaustion. So this is something very important to realize. Ngài có nói lại về cái ví dụ như giống như là cái con ong, nó cứ bay suốt ở trong cái đó, nó liên tục, bởi vì nó không nhận ra được là nó đang ở trong cái lọ. Thì nó thực ra là cần một chút cái thời gian nghỉ ngơi. Nó cần một chút cái thời gian nghỉ ngơi, chứ không nên gọi là quá gọi là liên tục bay như thế, nó chẳng có ích gì cả. Nó bay như thế để mà gọi là để kiệt sức và chết. Thế thì nếu mà mở cái nắp cho nó thì nó sẽ bay ra ngoài, nó sẽ hạnh phúc, nó bay ra ngoài. Thế tuy nhiên khi nó đang bay ở trong cái lọ thì nó thực ra là tốn công vô ích. Nó không biết cái điều đấy, nó không hề nó biết là nó đang tốn công vô ích, và nó kiệt sức trong cái gọi là vô ích đấy, và sẽ chết trong cái kiệt sức trong cái vô ích nếu nó cứ tiếp tục nó bay như vậy. Thế thì con người của chúng ta cũng giống như vậy thôi. Chúng ta làm việc ngày đêm, không nghỉ ngơi, đến kiệt sức để chạy theo tất cả những cái điều mà nó gọi là vô nghĩa. Nó gọi là khi mà có được thì nó cũng sẽ mất. Nó là vô nghĩa, và có được nó cũng sẽ tạo thêm nhiều những cái vấn đề khác nữa. Thế thì chúng ta chạy ngày đêm, chúng ta chạy theo những cái điều đó, và chúng ta không có lấy một giây phút nghỉ ngơi, thì chúng ta không cười được. Chúng ta luôn căng thẳng, luôn trong cái tình trạng căng thẳng. Khi chúng ta sinh ra chúng ta khóc, khi chúng ta lớn lên thì chúng ta phải bao nhiêu cái mục tiêu chúng ta chạy theo như vậy, và chúng ta luôn trong cái sự căng thẳng và đau khổ. Và đến lúc chúng ta kiệt sức thì chúng ta chết trong cái sự kiệt sức đấy, thì chúng ta không thể cười được, đương nhiên. Và chúng ta cũng không thể hài lòng được, bởi vì trong cái cuộc đời chúng ta luôn chạy theo, cũng bao giờ có hài lòng được đâu. Cũng không có cái gì hài lòng trong cuộc đời này cả. Ví dụ kể cả cái người mà gần chết rồi hoặc là già lắm rồi, mà hỏi người ta là khi mà chúng ta dừng lại, chúng ta không làm việc nữa và chúng ta nghỉ hưu, thực ra là bởi vì chúng ta không còn sức lực để làm nữa, chúng ta không còn mắt mũi chân tay rồi tất cả minh mẫn để chúng ta có thể làm được nữa, thì chúng ta gọi là chúng ta nghỉ hưu. Thế nhưng mà lúc đấy mà có hỏi là chúng ta có mong muốn thêm được những cái này những cái kia không, thì đương nhiên chúng ta sẽ trả lời chúng ta vẫn tiếp tục mong muốn. Thì đó chính là cái vô minh của chúng ta là như vậy. Chúng ta không hiểu được cái hoàn cảnh của chúng ta không hiểu được cái vô minh của chúng ta là gì. Chúng ta không biết chúng ta chạy theo những cái đấy, cái bản chất của nó là gì. Giống như trẻ con, nó có những cái đồ chơi của nó cứ phải muốn có thật nhiều, cả đầy nhà đồ chơi, nó không hiểu được cái điều đó. Thì đấy là cái sự vô minh, và khi chết đi thì cũng không cười được, và trong cái lúc sống thì cũng vô cùng căng thẳng.
cũng không có cái sự hài lòng và cũng không có cái sự tự tin là mình chết đi mình đi đâu, thì chúng ta cần phải nhận thức được cái điều đấy và chúng ta sử dụng cái thời gian của chúng ta cho nó có ý nghĩa. So what do you think? Does that make any sense? These teachings, does it make any sense? Hỏi rằng là những cái điều đấy nó có 因为这所想的有对你有帮助吗 ？Yes, that's very valuable. It's your contemporary. Yes. Okay. Yeah. So we should be kind to ourselves. We are trying to be kind to ourselves, but actually we are very cruel to ourselves. So we should learn how to be kind to ourselves. Give a good present. Give a good nourishment. Don't be harsh. Should not be harsh. Và chúng ta cần phải biết gọi là yêu thương, tức là tử tế với chính mình. Thực tế mà nói là chúng ta đang gọi là rất là gọi là làm hại chính mình mà chúng ta không biết. Thì bây giờ chúng ta cần phải học là làm sao để chúng ta gọi là biết tử tế và yêu thương chính mình. So now because this is a Buddhist teaching, obviously I have to speak about Buddha Dharma Sangha because we are talking about Buddhism. Up to here, it's not necessarily you have to be Buddhist. If you think Christianism is very good, it's better than this worldly practices. I mean, worldly job. You can practice Christianism. If you think Hinduism is good, you should follow Hinduism. Now we are talking about Buddhism, so we'll talk about Buddhism. So now, in order to get rid of the samsara, as a Buddha says, no matter where you are in the samsara, you are always in suffering. So if you follow that, then ultimate in order to achieve the everlasting happiness is to achieve Buddhahood. To get Buddhahood. Buddhahood does not mean to have a gold color and a long ear and another head on top of your head. That doesn't mean to become like that. It's very clear. Can you say? Tất cả những cái điều mà Ngài đã giảng cho chúng ta đến đoạn này là tứ niệm pháp ấy, thì không nhất thiết chúng ta cần là Phật tử, mà bất kỳ là ai cần hiểu được những cái điều này thì cũng rất là tốt. Và chúng ta mong muốn gọi là theo đạo Thiên Chúa hay là theo đạo Hindu hay theo đạo Hồi vân vân đều được, không có sao cả. Nhưng mà nếu mà chúng ta theo đạo Phật thì đương nhiên sẽ là cái phần tiếp theo mà Ngài giảng là về tăng đoàn, về tam bảo. Thì đối với Đức Phật có nói rằng là để mà đạt được một cái hạnh phúc không bao giờ thay đổi thì điều chúng ta cần đó chính là đạt được Phật quả. You understand? So Buddhahood means the wisdom of Buddha, mind like Buddha. We are not talking about you are going to grab Buddha's mind and put in here. No, we have to cultivate and transform our own Buddha nature. That is Buddhahood. That is enlightenment. In order to get enlightenment, some say, but I think you don't necessarily have to go to Bodh Gaya to become enlightened. Otherwise, cannot. It's not like that. You can become enlightened in Vietnam. You can get enlightened in Malaysia, in Singapore, in Taiwan, anywhere. You can get enlightened. You can become Buddha. Understand? Because you have Buddha nature, we have to cultivate and transform that. Realize that nature. That's it. So for that, in order to get that, we have to realize. In order to get that, of course, we have to have a knowledge, a technique, a method to do so.
For that, we need to have external Buddha, a teacher. Buddha is like a teacher. Buddha is not like a God. Buddha did not make us, in Buddhism, it's not that Buddha made us. Buddha will make us happy. Buddha will make us sad. No, totally not. Buddha can teach you how to be happy, how to get rid of suffering, yes. But Buddha cannot make you happy. Buddha cannot make you sad. Or Buddha can maybe make you sad, yeah. But he cannot change yourself. By his words can make, if you follow that. You understand? So in order to have that, if you want to have that, then you have to follow the teaching of Buddha. For that we call 3 jewels: Buddha, Dharma, Sangha. Buddha is like the doctor, Dharma is like the medicine, and Sangha is like the nurses. So most important to cure it is medicine than the doctor. Doctor will tell you to eat this medicine, that medicine on this time and on that time, and you have to take care of like this and like that. Then you follow the Buddha doctor's advice, so prescriptions, then you will get rid of the pain or disease. Exactly the same. Buddha has given teachings, techniques, methods, wisdom. Now we find as a book. So whatever the knowledge in that is like the medicine that we have to implement, we have to follow, and then there's no doubt that you will get free from the suffering. I'm not saying overnight, but definitely you will progress. That's for 100% sure. We cannot give any guarantee of getting enlightened in this lifetime, but you will become 100 times better person. That is for sure. But if you do it, if you don't do it, no. If you burn incense, I don't think so. If you go to temple and burn incense and do like this, Chinese also do, we Tibetan also do. I saw in Vietnam also do like this, and then come back and do nothing. That's how, if you become Buddha or not, that's I doubt. But if you follow as Buddha says, you will definitely. Okay, so therefore you have to physically you cultivate, you accumulate merit. For that, mentally prepared, of course, but then you have to understand the object of refuge. If you want to get liberation as Buddha has, then you have to take refuge to Buddha. If you want to become like Jesus, then you have to take refuge to Jesus. If you want to become like Ram or Shiva or something like that in a Hinduism, then you have to take refuge to that one, or to Allah or Muhammad or whatever. But if you want to get the liberation as Buddha has, then you have to take a refuge to Buddha. The present Buddha is Buddha Shakyamuni and his teachings. So therefore, Emaho. Now this is briefly it's said. So Emaho is an expression. Emaho means, like in English they say, oh wow, W-O-H. Wow. Yeah, W-H-O. Oh wow. Huh? W-O. Or maybe W-O. I don't know. W-O-W. Yeah, whatever. So you say, how you spell that? Eve. Wow. W-O-H. Or W-O-H. Yeah. Wow. Right? It's an expression that you are so surprised. And maybe you admire like that. So Emaho means expression of happiness. Why? Because as we have mentioned earlier, we have the total capability, total facility, facilitized, and we have all the potential to practice Dharma. In order to liberate oneself. If you liberate oneself, there's possible you can liberate others as well.
So we have this kind of a, how to say, so precious human rebirth. From whichever angle you look, if you have it, that means, wow, you know, emaho. Understand? Yeah. Very much. Để mà có thể đạt được cái hạnh phúc mãi mãi thì chúng ta cần phải thực hành để mà, và chúng ta đạt được cái trí tuệ của Phật, hay là đạt được cái tâm của Phật, hay là cái sự giác ngộ của Phật, thì đó chính là Phật quả, ý nghĩa của Phật quả, và chúng ta sẽ đạt được hạnh phúc mãi mãi. Chúng ta có đầy đủ tất cả các điều kiện, ví dụ như là ở đây là chúng ta có đầy đủ điều kiện và tiềm năng. Cái điều kiện là chúng ta đã có Phật tính ở bên trong chúng ta, và cái điều chúng ta cần là chúng ta chỉ cần nhận ra nó thôi, thì là chúng ta sẽ giác ngộ. Chúng ta đạt giác ngộ thì chúng ta không cần phải đi đến Bồ Đề Đạo Tràng để chúng ta thực hành, để chúng ta đạt giác ngộ, và chúng ta có thể ngồi ở Việt Nam, chúng ta có thể ngồi ở Đài Loan, vân vân, ngồi bất cứ đâu chúng ta thực hành, chúng ta có thể đạt được giác ngộ. Thì để mà thực hành ấy, thì nó phải có những cái cách thức, kỹ thuật, phương pháp và đúng đắn. Thế thì nó gọi là những cái giải pháp để thực hành. Thì Đức Phật là cái người mà đưa ra những giải pháp đấy, thì cho nên là chúng ta cần Đức Phật ở bên ngoài để chỉ cho chúng ta tất cả những giải pháp đấy, làm sao để chúng ta có thể nhận ra được Phật tính của mình để mình giác ngộ. Thì Đức Phật chỉ có thể là chỉ cho chúng ta con đường, và nhiệm vụ của chúng ta là phải đi trên cái con đường đó. Đức Phật không thể nào thay đổi chúng ta được, không có cách nào cả. Nếu chúng ta không tự thay đổi, cũng không Đức Phật cũng không thể thay đổi chúng ta được. Như vậy là để mà có thể đạt được, để có thể đạt được giác ngộ, đi trên cái con đường của Đức Phật chỉ ra, thì cái điều đầu tiên là chúng ta phải quy y Tam Bảo, Phật Pháp Tăng. Vì sao chúng ta phải quy y? Bởi vì nếu mà chúng ta muốn thành Phật thì đương nhiên là chúng ta phải muốn nương tựa vào Phật rồi. Thì chúng ta muốn thành Phật thì chúng ta phải nương tựa vào Phật. Ví dụ chúng ta mà ở bên đạo Thiên Chúa thì chúng ta phải nương tựa vào Chúa, hoặc là chúng ta ở bên đạo Hồi chúng ta nương tựa vào Thánh A-la. Thì cũng tương tự như vậy. Ở đây Phật là cái người mà đưa ra chúng ta giải pháp, cái con đường thì chúng ta phải nương tựa vào Phật. Thế là đương nhiên. Như vậy là chúng ta có cái quy y Tam Bảo. Thì Phật ở đây ví dụ được ví như là bác sĩ, giáo pháp được ví như là thuốc, bác sĩ là kê đơn thuốc, còn tăng đoàn thì giống như là y tá chăm sóc chúng ta. Thế thì nếu mà chúng ta thực hành theo những cái đơn thuốc mà Đức Phật đưa cho chúng ta thì có thể không đảm bảo 100% là chúng ta giác ngộ trong cái đời này, cái đấy rất là khó để đảm bảo được. Nhưng mà 100% là chúng ta sẽ tiến bộ trên cái con đường giác ngộ, đấy là điều chắc chắn. Và nếu và chúng ta sẽ trở thành cái người tốt hơn. Nếu như mà chúng ta chỉ đến gọi là đốt hương nhang rồi cầu nguyện xong thì không có thực hành gì thì chắc chắn là kể cả tiến bộ trên con đường cũng không chắc chắn. Cái điều quan trọng là chúng ta cần phải thực hành. Và cái đầu tiên này chính là quy y. Thì cái câu đầu tiên là emaho. Emaho ở đây là diễn tả cái niềm vui, hạnh phúc, là như kiểu là bây giờ con đã có đầy đủ tất cả các điều kiện thuận duyên, thân người quý giá, 18 điều kiện thuận duyên có được rồi, và bây giờ con đã có được Đức Phật chỉ đường cho con rồi,
và bây giờ con sẵn sàng để bước trên cái con đường đó để đạt được cái giác ngộ giải thoát, và chúng ta vui mừng là chúng ta sẵn sàng gọi là có đầy đủ điều kiện và đầy đủ tất cả nhân duyên, sẵn sàng để bước đi trên cái con đường để đạt được cái hạnh phúc không bao giờ thay đổi nữa, thì chúng ta rất là vui. Đấy là cái thể hiện của cái diễn tả Emaho như vậy. So Emaho, Ngo Kadak Lama Chökiku. Kadak is a terms of great perfection tradition, like Dzogchen. Ngo Kadak, that is to recognize the ultimate object of liberation, or ultimate object of saviors, or therefore ultimate object of refuge. Ngo Kadak Lama Chökiku. Lama, actually, when we say lama, in many places in the whole world, lama means when someone who wears like this cloth is lama, but it's not that. La means something which is very high. Ma is means kindness. La is like nothing beyond that, so it's wisdom. And Ma is compassion, like a mother. So Lama, Ngo Kadak. Kadak means primordially pure, primordially liberated, not primordially, how to say, wisdom. You know, the nature of mind. Ngo Kadak Lama Chökiku. Chökiku means Dharmakaya, right? Dharmakaya, the form of Dharma. Form of Dharma means form of knowledge, form of wisdom. So that is what is that? Is the wisdom of Buddha, which we also have. Our nature of our mind is Buddha. Nature of our mind is the what we have to liberate from, what we have to achieve, what we have to recognize, what you have to realize, and when you realize, you get liberated. So that is the liberator. So we recognize we are not taking refuge. Ultimately, we are not seeking for a refuge from an external being or object, but it is within yourself. That is the liberation or liberator. Yeah. Câu thứ hai là chúng ta nhận ra cái Phật tính của chúng ta là cái đối tượng quy tối thượng. Chúng ta không cần phải quy ở bên ngoài, không cần chúng ta phải hiểu cái đối tượng quy gọi là cuối cùng của chúng ta, rốt ráo của chúng ta. Đấy chính là cái Phật tính của chúng ta mà chúng ta cần phải hướng đến. Đó. Thế thì bình thường chúng ta hiểu, chúng ta hay gọi Lama là những cái người mà mặc bộ quần áo nhà sư, thì thực ra là không phải như vậy. Lama ở đây có nghĩa là ma ở đây có nghĩa là giống như là cái tình yêu thương, và Lama ở đây có nghĩa là không có cái người nào có cái gọi là tình yêu thương cao hơn như thế nữa. Đấy chính là cái sự giác ngộ tối thượng. Đó là cái tình yêu thương lớn nhất, hay là trí tuệ, hay chính là Bồ Đề tâm đấy. Thế thì cái Phật tính của chúng ta, hay là tâm Phật của chúng ta, là từ vô thủy đến nay nó đã là nó chính là cái trí tuệ, hay nó được gọi là pháp thân. Pháp thân ở đây chính là cái trí tuệ của Phật, hay hình tướng, tức là hay là cái bản chất của Phật. Đấy chính là pháp thân, hay chính là giác ngộ, cái sự giác ngộ, hay là Phật tính của chúng ta. Đấy chính là bản chất của Phật, là như vậy. Bản chất của Phật ở đây là pháp thân. Thế thì chúng ta
nhận ra đối tượng quy y tối thượng hay là đối tượng quy y rốt ráo, đó chính là pháp thân Phật. Ngô kadak lama chikiku rangshin rundup lama longchu jok means rangshin is the nature of that savior or the object of refuge, which is the Dharmakaya, is primarily spontaneously well equipped with all those qualities, wisdom, compassion, and all those are well equipped primarily. It's not that somebody has add on it or somebody has, so something due to something afterwards it has happened. It's not that. It is primarily existed spontaneously, which within yourself also, within ourselves also, So realizing that, recognizing that is, that recognition will liberate yourself, ourself. Buddha was liberated when he realized that all the beings who are realized in terms of Buddhist Buddhist perspective are all liberated only that way. So therefore, Rangshin Lundup Lama Longchu Dzog. Câu tiếp theo là nói về like a gold, like a gold. When you get the gold, when the gold comes, when the gold appears, the color of the gold, the weight of the gold, the qualities of the gold. I don't know what qualities does gold have, that I don't know, but the rareness of the gold, or the profoundness of the gold, why gold is expensive, why everybody likes gold, all those kind of qualities are there within gold. It's not that gold comes first and color comes after and weight comes after that and so on. Ngài có nói để chúng ta hiểu được cái ý nghĩa này thì nó là như này, tức là giống như là vàng ấy, thì bản chất là vàng, thì cái bản chất của chúng ta Phật tính ấy, nó giống như là bản chất là vàng, hay là pháp thân Phật, hay là cái đối tượng quy y tối thượng rốt ráo ấy, là pháp thân Phật ấy, được ví như là cái bản chất là vàng. Thế còn tất cả những cái tính chất, phẩm chất của cái vàng ấy, như là màu vàng, cân nặng, giá trị, rồi sử dụng, tất cả mọi thứ của nó, thì khi mà chúng ta có vàng thì chúng ta sẽ có tất cả những cái tính chất đấy. Thì ở đây cũng như vậy, khi chúng ta đạt được cái pháp thân Phật thì ngay lập tức chúng ta sẽ có được báo thân Phật. Đó là tất cả đầy đủ, tất cả những cái phẩm chất đầy đủ như là tình yêu thương, trí tuệ, rồi tất cả những cái năng lực, rồi những cái phẩm chất giác ngộ, thì chúng ta ngay lập tức chúng ta có. Nó giống như vậy. Không phải là những cái điều này, những cái này nó đã có sẵn rồi, nó có ở bên trong chúng ta rồi, có sẵn rồi. Chỉ cần chúng ta bừng tỉnh, chúng ta giác ngộ ra cái Phật tính chúng ta là ngay lập tức chúng ta có những cái điều đấy, mà chúng ta không cần phải xây dựng, rèn luyện hay là như thế nào thì nó mới có được cái đấy, không phải. Nó đã có sẵn cái điều đấy, nó giống như mọi cái tính chất của vàng nó có sẵn rồi. Giống như vậy thì khi chúng ta các phẩm chất giác ngộ của chúng ta nó cũng có sẵn rồi, và Phật tính của chúng ta nó cũng có sẵn ở bên trong chúng ta rồi. Chỉ cần chúng ta giác ngộ ra cái Phật tính đấy thôi, pháp thân Phật đấy thôi, thì ngay lập tức tất cả những cái phẩm chất giác ngộ hay là pháp thân đấy ngay lập tức chúng ta sẽ có. Để mà có được những cái phẩm chất giác ngộ đó thì Đức Phật cũng cần phải giác ngộ được Phật tính hay là pháp thân Phật, hay là cái bản chất tự nhiên của tâm mình, là Đức Phật giác ngộ ra điều đấy, thì Đức Phật cũng có đầy đủ tất cả những cái phẩm chất giác ngộ đấy. Thì đấy là cái con đường duy nhất mà nếu chúng ta muốn có được tất cả những cái phẩm chất giác ngộ đấy thì chúng ta cũng phải giác ngộ được cái tâm Phật tính của chúng ta, hay là tâm tự nhiên của chúng ta, hay là pháp thân của tâm của chúng ta. You understand or not?
Ngài hỏi là mọi người có hiểu được không ạ? Some of you may not understand. You understand? Yes, Rinpoche. Everyone understood? Yeah, understand. Yes, Rinpoche. Yeah. So, ngô kadak lama chukiku, rangshin rundu lama longchu jog. These are all nature of our consciousness or the mind is like that. It's like that. Only we do not recognize, like gold in the dust, we cannot find, but it is there. And the quality of the solid gold, 24 karat, and the gold down in the earth, it has the same value actually. Only difference of the cultivation. That's all. Now, Thukje Zungjuk Lama Tulpeku, that is the external refuge object, such as Buddha Shakyamuni, or such as Milarepa, such as Guru Rinpoche, such as Amitofo, such as Konyen Pusa, or whatever. Those are Thukje Zungjuk Lama Tulpekur, means appearances appeared in order to help us, like Buddha Shakyamuni. Because of his compassion, he taught whatever he knew. He never kept for himself. Whatever he understood, whatever he realized, everything he just made it transparent. Therefore, after the Buddha, many beings was liberated because he taught everything. If he had taught half, then all of those liberated beings may be half liberated, not fully liberated. Because he was so kind, he has such a compassionate. He don't see any, we call for equanimities, right? So he don't have any difference between you and me, between himself and others. Therefore, he transparently, he just gave everything. So therefore, many those who have practiced or followed, they are fully enlightened, got fully enlightened. Then why are we left? Is it Buddha's fault? Why we are left? Nobody say. Because we Our don't. attachment. Huh? Our attachment. No, I think we are attached to Buddha, but because of our effort, our laziness. At the beginning, I told you, laziness is the greatest distraction. In Buddhism, we call 4 maras. There's one like one is called goddess-like mara. Mara means demon. Looks very beautiful, very pleasurable, very nice. All this samsaric pleasure is the demon, which doesn't seem very very fierce, but looks very beautiful. Like marketing. Like marketing, like you have a product, you do marketing. You make very nice things. Let's say the juice inside the bottle may be 6 months old, but you say this is a fresh juice. Put many very beautiful pictures and like this, and then maybe they will show you a very strong man drinking that and like that, and then you get attracted to that and you drink and hope you don't get sick instead of strong. So like that, these kind of worldly attractions are Mara, and we are trapped. We became a customer for them. Yeah, therefore, we are not able to get enlightened. It's not Buddha's fault, but it's our fault or our ignorance fault. You know, our desire, attachment's fault in one way. Eve said right. So anyway, so in order to get rid of that, Buddha appeared in form of Buddha, like a human being. That is
Nirmanakaya. First one is Dharmakaya. Second one is called Sambhogakaya in Sanskrit, like Chuku is in Tibetan, and Dharmakaya is in Sanskrit, and Sambhogakaya is in Sanskrit, and Longku is in Tibetan, and Tulku is Nirmanakaya, and in Tibetan we call Tulku. In Chinese term, I forgot. I don't know, I forgot. Yeah, anyway. So these are the Hwasan, Pausan, and what another one? Hwasan, Sorry? Hwasan. The first one? The first one, Hwasan. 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 Sambhogakaya is Pausan. Pausan. Nirmanakaya we call Hwasan. Hwasan, okay. Yeah. So like that. Yeah. Same term. So Tulku, so that's external Tulku appearances at the present, we refer to them. So there from there we get knowledge, right? Yeah. Rangrik Rangsal Nekefsuchi. Rangrik means self-recognition. By knowing that, realizing that itself is ultimate refuge. You don't have to say I take refuge. You don't have to say you don't have to do this. That recognition, if you have, you are already taken refuge, because you are eager to do that. And you, if you have that, you, how to say, lighten yourself, clarify yourself. Kyapsuchi means I take refuge. You understand? Does that make sense? Miss Huang? Yeah. Tiếp theo là đối tượng bên ngoài, quy bên ngoài. Hai cái đối tượng đầu ấy nó giống như là đây là đối tượng pháp thân và thân. Thế thì pháp ngài ví để chúng ta hiểu được báo thân và pháp thân ấy, nó giống như là vàng nó đang nằm ở trong đất ấy, nó chưa được đãi và nó chưa được kiểu như là cô lại một cục vàng ấy, với lại một cái cục vàng đã được lấy ra rồi, nó nguyên chất, nó không có tí bụi bẩn, không có đất ở đấy rồi. Thì về mặt giá trị, về mặt tính năng, về mặt tất cả các thứ thì vàng được lấy ra gọi là nguyên chất đấy, với lại cái vàng nó đang ở trong cái bụi bẩn đất, nó giống hệt nhau. Về mặt gọi là tất cả các giá trị và cái tính chất của nó không có gì khác nhau cả. Thế thì Đức Phật chỉ giống như là cái vàng mà đã được đãi ra và lấy hết cái bụi bẩn đấy thôi. Còn chúng ta thì cái việc của chúng ta là cần phải đãi ra cái vàng đấy ra, thì cũng giống như vậy, cái cách thức cũng giống như vậy. Thế thì khi mà Đức Phật giác ngộ được cái pháp thân hay Phật tính bên trong của Ngài, và Ngài có đầy đủ tất cả các phẩm chất giác ngộ, thì với cái lòng từ bi, tình yêu thương với chúng sinh, thì Ngài mới hóa thân thành cái người bình thường để dẫn dắt để chúng ta, ví dụ như là Ngài Mirepa, ví dụ như là Đức Phật Thích Ca, thì đó. Và ở đây các bạn với nói cái gì đây? Với nói cái gì? Và khi Ngài hóa thân, bởi vì cái lòng từ bi của Ngài thì Ngài mới hóa thân tùy theo cái nhân duyên của chúng sinh, thì Ngài hóa thân trở lại thành con người bình thường để Ngài dẫn dắt chúng ta và Ngài giảng dạy. Ví dụ Đức Phật Thích Ca, Ngài vì lòng từ bi cho nên là Ngài giảng tất cả những cái điều mà Ngài biết, tất cả những cái điều mà Ngài chứng ngộ, và tất cả những cái chúng sinh mà tuân theo tất cả những cái lời dạy của Ngài thì cũng đều đạt được giác ngộ như Ngài, đã từng giác ngộ như Ngài đã đạt được. Thì đó chính là lòng từ bi của Ngài.
Bởi vì là Ngài nhìn tất cả các chúng sinh là bình đẳng, cho nên là Ngài sẽ giảng dạy tất cả mọi thứ mà Ngài biết. Ngài không giấu giếm bất cứ điều gì cả. Nhưng mà tại sao chúng ta lại vẫn còn sót ở đây, không gọi là chưa giác ngộ được? Cái câu hỏi của Ngài. Thế thì đó có phải là lỗi của Đức Phật không? Có phải là Đức Phật giảng dạy không hết không, cho nên là chúng ta thực hành nó không được, không giác ngộ được không? Nó không phải như vậy, mà lỗi của chúng ta đó chính là chúng ta lười biếng, chúng ta không có nỗ lực, chúng ta không thực hành theo những cái điều mà Đức Phật đã chỉ dạy cho chúng ta. Rồi thay vào đó chúng ta lại chạy theo tất cả những cái đối tượng nó gọi là hạnh phúc của thế gian này. Chúng ta chạy theo những điều đó, thì đó chính được gọi là những cái ma chướng. Ma chướng chính là sự lười biếng này. Ma chướng chính là những cái gọi là những cái hạnh phúc của thế gian này, thì chính là ma chướng. Nó không phải là, nó gọi là ma chướng trong một cái hình tướng rất là đẹp đẽ, rất là quyến rũ và cuốn hút. Ngài ví dụ nó giống như là gọi là quảng cáo ấy. Khi người ta quảng cáo một cái chai nước ngọt có thể là 6 tháng đấy rồi, nhưng mà cũ rồi, nhưng mà quảng cáo rất là đẹp, uống vào rất là khỏe, rồi nhờ một cái người rất là to khỏe uống để quảng cáo, và chúng ta tin điều đó, chúng ta mua để chúng ta uống. Thì Ngài hy vọng là chúng ta uống và chúng ta không bị bệnh, thì những cái điều đấy là tốt rồi, chứ cũng không mong ước gì là khỏe khoắn. Thế thì mọi cái điều trong luân hồi cũng như vậy, tức là bên ngoài nó được giống như là quảng cáo, marketing, nó được gọi là bao phủ, che bởi những cái gọi là mỹ miều ở bên ngoài, đó là những cái điều của thế gian này. Nhưng mà cái bản chất bên trong của nó thì đấy chính là những cái điều mà nó chúng ta chạy theo những cái bản chất đấy. Thì giống như lúc trước đã nói là được thì chúng ta cũng sẽ mất, và nó còn tạo thêm nhiều vấn đề cho chúng ta nữa. Thì đấy chính là những cái ma chướng. Rồi cái sự lười biếng, cái sự thiếu nỗ lực của chúng ta, đó chính là cái nguyên nhân mà tại sao bây giờ chúng ta vẫn ngồi đây, chúng ta chưa giác ngộ được. Thế thì khi mà và đây chính là cái đối tượng quy bên ngoài, tức là chúng ta quy y các ngài gọi là các Phật và Bồ Tát đấy, là những người hóa thân trở lại để cứu giúp chúng ta đấy. Thế thì chúng ta đầu tiên là quy pháp thân này. Pháp thân Phật là chính trong tâm chúng ta có cái bản chất. Chúng ta quy báo thân Phật, quy tất cả những cái phẩm chất giác ngộ mà đã sẵn có trong chúng ta. Và để nhận ra được những điều đấy thì chúng ta quy y đối tượng bên ngoài là Đức Phật ở bên ngoài, tức là Đức Phật Thích Ca hay là các Bồ Tát xuống để dẫn dắt chúng ta, để chúng ta nhận ra được cái Phật tính chúng ta, và chúng ta cũng sẽ ngay lập tức có được đầy đủ những cái phẩm chất giác ngộ cho chúng ta. Thì đấy chính là cái ba cái đối tượng quy y. Và khi chúng ta hiểu được ba cái đối tượng đó là như vậy, chính là cái sự quy tối thượng. Bởi vì khi mà chúng ta hiểu được ba cái đối tượng quy đó, thì tức là đó là cái quy tối thượng. Và đó là khi mà chúng ta có được cái điều đấy thì chúng ta sẽ có cái mong muốn để chúng ta thực hành, chúng ta sẽ có cái mong muốn để chúng ta sẽ đạt được cái giác ngộ cho chính chúng ta. So you understand? So knowing that, realizing that itself, as it says, that itself is a refuge, ultimate refuge. But to express that, then we have to do physical prostration, verbal prostration, and mental prostration. Và cái hiểu đấy là quy y rồi này. Và cái diễn tả tiếp nữa là về thân, đấy là hiểu về ý là quy y. Quy y về ý thì chúng ta hiểu như vậy. Quy y về thân là chúng ta lễ, và quy y về khẩu là chúng ta đọc tụng. So, of course, the mental is the most important, but by knowing that, then we restrict or we retreat our body, speech, and mind from other activities. You understand?
Và khi chúng ta lễ thì chúng ta coi như là chúng ta nhập thất. Nhập thất có nghĩa là như nào? Có nghĩa là chúng ta không liên quan gì đến những cái hoạt động của đời thường nữa. And therefore, you are accumulating or you are cultivating positive action. Normally, we are always cultivating samsaric causes. So now we retreat and we do cultivate something different. Bình thường thì chúng ta tích lũy và hoạt động tất cả những cái điều trong luân hồi. Thế khi chúng ta lễ là chúng ta nhập thất và chúng ta tích lũy những cái điều để chúng ta đạt giác ngộ. Thế thì chúng ta nhập thất ở đây ấy là thân nhập thất, khẩu nhập thất và ý nhập thất. Ý nhập thất là chúng ta hiểu như vậy và chúng ta không suy nghĩ những cái điều của cuộc đời. Và chúng ta đầu nó hiểu khi chúng lễ. Khẩu chúng ta không nói những điều cuộc đời và chúng ta tụng cái câu đó. Và thân tức là chúng ta không hành động, chúng ta làm những cái điều mà của cái cuộc đời thường mà chúng ta lễ. Yeah. So fasan, pausan, and what vasan? These three are the object of refuge. Dharmakaya, Sambhogakaya, and Nirmanakaya is the. When you say these three, you don't look. You don't not by eyes, but from mind. Don't look somewhere outside. The quality of insight, the quality realizing that itself is a refuge object. But now, we are like a child. We are like a children. So therefore, you can put a Buddha statue, Guru Rinpoche's statue, or something like that. Or in our now, if you have, you put a Thangka or a statue of Guru Mahasukha, Guru Deva Chempo, Guru Great Joy, Mahasukha. Right? In Chinese, you call like that, right? Yes. Yeah, ta means big and le means joy. And lensi means I don't know what it means. Lensi. Lensi is Guru Rinpoche. Oh, lensi means a lotus bone, right? Yes. Like that. So Guru Rinpoche's physical Guru Rinpoche was born from lotus, but Dharmakaya was not born from lotus. Right? And there must be a special lotus where we can find the Dharmakaya from. And maybe it has to have a special water and all. But Guru Rinpoche's figure, the form was born, so as said, it was born on a lotus. It's a bit hard to believe, but anyway, doesn't matter from wherever he is born, but Guru Rinpoche is Guru Rinpoche. So his mind is the important thing. So therefore, when you place those, and in order to cultivate generosity, 6 paramita is very, very logical and essential practice. So in order to make the generosity, practice of generosity, you place lamps, candles, or offering bowls, incense, and clean the place where you are doing practice. And like these kind of things it can be done. You should do it. And then if you have a it's called prostration board. Nowadays, actually no need of prostration board. When I did not just me, I'm in early age, in early there, of course, but even in a person like me, when I did prostration, I didn't have such called prostration board. We just did on the floor. No. Why is not okay? Okay. No. Okay. No. Some not open. Some open, some not open. Yeah, you guys, those who did not open the what you call the camera, please do open camera. Why you are so shy? Do you have a horn on your head, or you have a what, something, the fang or what, something like that? Why you are so shy? Or you are doing something wrong behind the camera? Chúng ta bật camera lên. Yeah. So like that, what was I saying?
Yeah, you place like that. Then it's a generosity, practice of generosity. Okay, you offer what you have. Okay, end of the day you will eat. The Gurudeva Temple will not take away your fruit and cakes. Nobody will take away. At the end, you can call it blessing and eat. Don't worry. So you place good things there without attachment. Place there, and then you have to discipline. Is the second one. Jimba, giving, and sulting is discipline. We must discipline. Otherwise, our mind is also like a monkey mind, and our body is like a wild animal, and our speech is like a loud speaker. So we must discipline that. So therefore, prostration. You understand? So prostration in our lineage, there's many different ways of expressing gratitude. So many different ways, but in our way, then you put your two hands together, like wisdom, and it symbolizes wisdom and method. You understand? Wisdom and method. If you have, like birds cannot fly without two wings. One wing cannot fly. You need to have two wings. So wisdom and method. If you have wisdom and method, combination of wisdom and method, you can liberate, you can realize, you can become, you can change yourself. So therefore, wisdom and method combined together. Then there's no fear. Did you see the bird? They sit on the branch like that, so confidently. Why? They have no free fear of breaking the branch, because they have a confidence. I have wing. If it breaks, he'll fly. If we go there on the branch, our body will start to shake because we don't have confidence, isn't it? So therefore, you put your hands together like this. It can be done like this, but he said you should put the thumb inside your hand and should look like a flower bud. Okay, then emaho here. Emaho. Then go kada lama chikiku, put here. Rangshin Runduk Lama Longche Zok, the speech. Okay, clear? Go emaho here. First you get up and emaho. Then go kada lama chikiku. Rangshin Runduk Lama Longche Zok. Tuje Zungjuk Lama Tulbeku. Then Rangri Rangsal Ngangne Kepsuchi. Understand? Like that. Yeah. So that is physically do like that. Then mentally, that recognition and longing to that is called devotion. Something little bit like attachment. Little bit like attachment, but not a wrong attachment, but in a positive way. And mentally visualizing your root guru in form of Guru Mahasukha, Guru Mahasukha, or your guru in form of Mahasukha as an embodiment of all the Buddhas and Bodhisattvas, like that. Okay, then you prostrate like that. Then speech-wise, you recitate this. Emaho, ngo kada lama chikiku, rangshin hunduk lama longcho zo, puje zongjuk lama tulpe kur, rangri rangsal ngane kyapsuchi. Understand? I will demonstrate you. Okay. So that is how you prostrate. And well, it's not that easy. It's a little bit hard. I mean, it's to cook it, to make a tea is also not that easy. So
to get liberation, of course, it will be more difficult than making a cup of tea. So, in order to make a cup of tea, you have to have many things together. You have to have fire, you have to have gas, you have to have water, you have to have tea, and if you want to make a Tibetan tea, then you have to have milk, you have to have salt, you have to have a butter, and you have to have your effort. Then only you can have a cup of tea. So in order to have a liberation, of course you need to struggle a bit, right? That is understandable. Bây giờ thì đến bây giờ chúng ta lễ thì chúng ta sẽ đặt tượng Phật hoặc là thăng ca hoặc là bản tôn Guru Ma Sukha ở đằng trước chúng ta, hay là Guru Dewa Champo đằng trước để chúng ta lễ. Nếu mà chúng ta hiểu, chúng ta tất cả ba cái điều đấy chúng ta hiểu và chúng ta lễ thì cũng được, không có cần đặt cũng được. Nhưng mà tuy nhiên đối với chúng ta là những người mà vẫn cần có những cái đối tượng ở bên ngoài thì để chúng ta có thể là có cái sự khích lệ chúng ta, thì chúng ta sẽ làm như vậy, và chúng ta cúng dường tất cả những cái gì mà chúng ta có, chúng ta cúng dường. Thì đấy là cái thể hiện cái gọi là bố thí, và chúng ta vệ sinh tất cả cái nơi mà chúng ta lễ. Nếu mà chúng ta có một cái bảng để lễ bằng gỗ, hay là chúng ta lễ sàn gỗ thì là tốt. Sau đó thì chúng ta cần phải có cái kỷ luật về thân, khẩu và ý. Thì như vừa mới nói đấy, khi mà chúng ta lễ thì ý là chúng ta cần phải hiểu những ba cái đối tượng quy đó. Và chúng ta không nghĩ sang những cái điều khác của những cái sự việc trong cái cuộc đời. Thì đấy chính là giữ kỷ luật về ý. Giữ kỷ luật về khẩu, tức là chúng ta tụng đọc những cái lời nguyện quy mà chúng ta không có nói cái việc bình thường, nói chuyện nhưng mà những cái điều của cái thế gian bình thường. Thì đấy là chúng ta giữ kỷ luật về khẩu. Chúng ta giữ kỷ luật về thân là chúng ta không làm những việc khác mà chúng ta lễ. Thế thì khi lễ thì cái kỷ luật về thân ấy thì chúng ta chắp hai bàn tay lại, hai cái ngón tay cái cho xuống, thì nó giống như là bông hoa, để giống như cúp sen hoặc bông hoa nở hai bàn tay, thì nó thể hiện cho là trí tuệ và từ bi, hay là trí tuệ và phương tiện, hay là lý thuyết và thực hành. Nó giống như là phải có lý thuyết và phải có thực hành thì nó mới giác ngộ được. Thế thì nó thể hiện như vậy. Nếu chỉ có một cái thôi thì không đủ. Nếu chúng ta chỉ học lý thuyết thôi, chúng ta hiểu thôi, chúng ta cũng không thể nào giác ngộ được. Nếu chúng ta thực hành mà chúng ta không hiểu gì, chúng ta cũng không thể giác ngộ được. Ngài nói là giống như cái con chim nó có hai cánh ấy. Thế thì nó có hai cánh nó mới bay được. Thì luôn luôn phải có cái trí tuệ là sự hiểu biết, chính là lý thuyết, chúng ta phải hiểu, và có cái sự thực hành, cái phương pháp thực hành, thì chúng ta mới có thể đạt được cái sự hiểu biết đấy. Tức là có cái con đường, có cái cách thức để đạt được cái hiểu biết đó, thì chúng ta phải thực hiện nó thì chúng ta mới đạt được. Thì hiểu đơn giản như vậy thôi. Thì nói bình thường chúng ta nói là trí tuệ và từ bi, hay là trí tuệ và phương tiện, hay là như vậy, nhưng mà hiểu đơn giản như vậy. Thế thì chúng ta sẽ quán tưởng là bậc cho vào chúng ta đưa lên đầu, chúng ta đặt tay ở trước ngực, thì chúng ta tụng là Imaho, đặt tay lên đầu Mobokarak Lamaku, rồi đặt tay vào chỗ khẩu, tức là chỗ đơn xa cổ họng. Ranjinuduk Lama Long Thư Dốc, Thúc Xây Dung Duk Lama Chunpeku là để trước ngực. Sau đó thì răng đích, răng sen, răng gây cấp suchi là chúng ta xoài, là chúng ta lễ. Xong chúng ta dậy. Thì, khi mà chúng ta lễ như thế thì chúng ta quán tưởng là bậc thầy gốc của chúng ta trong hình tướng bản tôn Guru Dewa Champo đại diện cho tất cả các chư Phật và Bồ Tát ở đằng trước chúng ta. Đấy, còn xung quanh chúng ta là tất cả các chúng sinh cùng lễ với chúng ta nữa. Đó, thì chúng ta quán tưởng như vậy để cùng dẫn dắt tất cả các chúng sinh cùng lễ. Thì đấy là ở trong trước khi chúng ta đọc chi tiết ở trong cái phần Ngondro thì cũng có mô tả kỹ cho chúng ta để cách thức chúng ta lễ như thế nào.
Nhưng mà Ngài giảng để chúng ta hiểu được là tất cả những cái điều chúng ta làm mà chúng ta hiểu được. Yeah. So like that, and then that repetition of that prostration. Oh, from Korea, right? Yes. Yeah. 안녕하세요. Something là một Yeah. Salam lamo. Something lamo. 안녕하세요. And then what do you call? Yeah. So that repetition of that prostration. I don't think I should give you a number because it will make you stressful. Generally, normally when we did, because myself, I was very young that time. I was 17 years old, and when I did that, I'm not one of the best one. I'm just a normal one. I'm not the worst one, but I should say normal one. So I did 5 times of Ngondro. And I did the Dupaka Ngondro, not this one, but this is more brief. So when I did 4,000 prostration a day, and I was young and I didn't have anything else to do, and food was provided by my guru, Mimlama Sonam Zangpo in Bhutan. That was in Cherry. You know Cherry, you know. Jimmy Doji, you know, right? Cherry. It's above Doganang, opposite to Tango. So I did there. So it was, I don't think my Ngondro was that good because I was young and it was kind of a punishment for me at the beginning. But anyway, I did it. So I can say I did 3 times, 4 times, 5 times, I did, which is untrue. I'm telling the truth. The quality wise, am I satisfied, really satisfied? Not so much. Yeah. So anyway, I did like this 4,000, but I don't think you can do first 4,000. Maybe these young guys can do, but they are also busy and with their jobs, and I don't know why, whatsoever. So if you can do, then you do 4,000 a day. And if you cannot do, 3,000 a day. If you cannot do that, then do 2,000. Then if you cannot do that, then you do 500 in the morning, 500 in the evening. Then if you cannot do that, then how much you will do? 100 prostration a day. And then if you cannot do, then you just go and sleep. Right? And then you cannot do. So like that. So I taught this Dupaka Ngondro in Taiwan maybe 5 or 6 times, really. And this Dupaka Dupa's center requested me to teach, and I was really excited and very happy to teach, and I did what I know. And there must be quite a many people. I think Professor Wang was one of them, and there was at each time, I think there was the first time I taught in Taipei Center, and the second one we went to Puri, Mr. Ling Fong Long's tea garden. There I taught, and there was not so many, 70 or something people like that. Then the second time there were 100 over people, 150, like the 5 or 6 times. That means like 5 or 600 people, or maybe 1,000 people. I don't know, 500 or 600 people, I think at least. But I have been going to Taiwan for many years. Only 2 years I didn't go since the pandemic. And only Professor Wang and Mr. Ling Fong Long was the one, Professor Wang, who have already done almost five Ngondros, and Ling Fong Long did 1. And then these are only 2 people who have finished, and the rest of them, I think it's emerged into Sambhoga Kaya or Nirvana Kaya, I'm not sure. So nobody appeared. So it's like that, So among you, there are, I don't know how many are here, maybe 100, I don't know how many people. I don't know how much will submerge into Gurudeva Chempo again, that I'm not sure. But I hope someone will come out and say that I have done. And that's good for you. And I'll be really admired. I'll be happy to hear that. So anyway, yeah. So you do like that.
do your best. Do your best. And little bit of hardship will be there. And how much of hardship we do? As I told you earlier, just to make a tea, how many things we have together. So to get liberation, of course we have to do some kind of effort. We must have to do. That is understandable. And so that's how you do. And then ultimate number, actually there's no number, but to make it easier, it has given a number. It's 111,000 times of prostration. And that's just one set of prostration you finish. Okay, so it's like that. So after you finish whatever number you do, 100, 1,000, 500, whatever, when you have done, then you sit down. This is very, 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 how to say, if I'm not using the wrong word, it's very compact and very brief. So no need so long. In Drupa's Ngondro is very long. Need. This is like a series. So you sit down, and then whatever accumulation of doing prostration and refuge, taking refuge from your depth of your heart and longing to get liberation on behalf of all the mother sentient beings, and that great job, what you are doing. Like for example, if you feed 10 people, we get very proud. Oh, I have feed 10 people with my food, 10 people with rice, and we think we have done something, don't we? And if you have feeded 1,000 people, you be very proud, almost swollen up that I have feeded 1,000 people. Now here we are doing this great job for the sake of all living being. How great it is. So that kind of accumulation of the merit, you do not keep just for oneself with attachment and greedy, but then you, how to say, distribute or you dedicate. So that when you recite, Ho, Hama Doduk, Kayap Sanjadam, Hama Doduk means all the 6 beings of the 6 realms are like our mother. Our mother has been mother. Sanjadam, although all the beings do have the Buddha nature, as we have, but due to the spontaneous ignorance, those who do not realize, and then without discrimination, without discrimination, I dedicate. Simkit means I will generate the bodhicitta. Understand? Generating bodhicitta itself is a generous, isn't it? Like a giving. Bodhicitta means giving, not keeping for oneself. Right? There's 2 parts of objective of bodhicitta. One, targeting for wisdom. Second, for the sake of sentient beings. You understand? Yeah. With compassionate, how to say, targeting the sentient beings. Yeah, with wisdom, aiming for the liberation. We are liberating for whom? For the mother sentient beings, for the sake of mother sentient beings, not just for ourselves. Of course, we have to liberate oneself, but that not to forget after that liberation is for others. So with this 2 combination is the Mahayana, or the great vehicles, how to say, motivation. Yeah. So this is the short explanation of prostration, Ngondro. And Shira Bozer requested me to teach mandala and Guru Yoga for some of our students in Korea, those who have finished prostration and Vajrasattva, right? So Yes. yeah. So if I get time tomorrow, I will do tomorrow.
Tomorrow. But if not, I will do day after tomorrow. Tomorrow or either day after tomorrow, I will do for you. Okay, thank you. Yeah, but I don't know if I cannot finish Guru Yoga. Maybe I can finish Mandala, and then Guru Yoga when I come back from. If I go to Nepal, when I come back, then I will do. Okay, I Okay. understand. Okay. Yeah. So you go. Và bây giờ sau khi hiểu tất cả cái đó rồi thì chúng ta lễ. Just a minute. So Sri Rinpoche, are you translating now in what do you call in Korean language? Okay, I'll do it. Samten Ramo, 우리 셰이 림포체님께서 Yeah. Yeah. So you translate, okay? Yeah. Yes, in Korean language, I'll translate it into Korean language. Samten Ramo, please listen to me. But I still, I don't know if he can translate or not. Because I translate over. Okay. Yeah. Và bây giờ khi mà lễ thì ngài nói rằng là nó cũng khá là cũng có những cái việc khó khăn chứ không phải không. Ngay cả cái việc mà chúng ta pha trà, chúng ta cũng phải làm rất là nhiều thứ, chuẩn bị trà, nước, bơ, rồi lửa, rồi tất cả mọi thứ. Chúng ta nấu lên, sau đó thì chúng ta mới có được cái trà. Thì ngay cả việc làm đơn giản như vậy chúng ta cũng cần chuẩn bị rất nhiều thứ và nỗ lực các thứ để chúng ta có thể có được cái trà cho chúng ta. Thế thì cái việc lễ này cũng như vậy, đương nhiên nó cũng có những cái khó khăn nhất định, và để đạt được giác ngộ thì đương nhiên là nó cũng có khó khăn nhất định, không thể là đơn giản, nó còn khó khăn hơn những điều kiện. One second. I am very, very sorry. I will read this transmission and Mr. Giledawa will continue to translate for you because somebody has come to see me. So I just sit here, I waste time. So I will read this and then after that he will translate. Okay? Ngài nói rằng bây giờ ngài sẽ truyền khẩu, vì có một số người đang chờ ngài bên kia. Sau khi ngài truyền khẩu xong thì ngài sang thì Giang sẽ dịch tiếp cái đoạn ngài vừa nói. Guru Deva Chambala Ngondro Travel Lamrim Tarling Jugo Sos Namo Guru Mahasuka Ye Denengi the Sugar Champion Dujeme or Sugu Karikupa Tabeti Bimba Lama Kang New Pema Rosing Shipatsol New Shipatsol Tawaki and Jovaji Betabet the Cubatas of Company. 신등이가 우동으로서 대사를 또 봐야 너주 디버지페이션을 합니다. 밑에 교회에서 로고도 올려 주시는데 디제 레기 교회 때문에 사실 교회 들으려보다 나고 디뱅엔송 제부대 서빙을 요구 지신 노 대야주는 가이장들이 숨네 차대 보동당한 송숨이 숨에 동안에 동행하려면 거기에 되는 땡기 되고 지금 조선 기회 그만 두 버자 에마 홍고가 달라마 주기고 하시는 줄라마로서 부족을 줄라마 주고 하셔서 상하게 교수시 호흡하면으로 가졌으나 도매시를 나가면 이제 내가 지금 그러는 컨데니 순환 이내년 배경을 샘게도. So that is the refuge is finished, and Dalutamachi, the Dalutamachi, the Gavus, and the gave their Honishon upon the Jesem Carsalton, the dancer which go shall see shiny Chachai, shall see Chani to Longu Church or Sembe Palvarani, Martin, Dania Barger, Shami Durkil, Loma Show, Lama Jesamagun, Dagisera Toman, some digit. Niedong Gonlongo Tabu Tolosha, Chije, Migi, Tamja, Dalton Jawar, Jingle, Longo, Lamongo making orders about to the goes on to Southern and like the thing of the torches. Did you get the Tibetan, the Chanson of Zedos, Lamatu Jisama, Giving and Kyuji did to Tower and now the Alliance of Timber Cure, and that is Vajasatwas. Then another home from the colleagues in Chairman of the Lama to Major Lubent at the Lama launches of regular Toshing government and Lama to the Chiki Gulago, a dozen broken social jobs on it, Tatu Kusum Shindu Chipper Shop, and that's Mandala. And then Emma Ho, Nansin Nando, means Sanjay Genda Kuba, Rani Tamal Chiu, Rani Tamal goes to Rizal Gamma, Rizal Gami, Shekando Makar. Karman down the Chudu Langsochen, Zuncha, Yam the Jensum, Kala, Sig Uta, Sidra, Kazi Chaya Sanji, Sanwich in Ganamari, Yambe to Chichuta, Tungshal Nam,
Rube Chagia Trungai Genji Pende Tenda, Kartabling Shu Tension Dunkara Tension Dinker Shavitila Lopenda Punda, Karsaja, Davu Cabine Kundu, Dijan Lamajana Banguru, the Washington Kundo Karsama Kundo Kamasembes Lansuzo, Shinzum Cheson and Paying Susi, Ula Pensho Kuchin Kupasul Kula, Sangu Perka Cheber Loop Changi, Yamshat, Teba Sebuna Trumoyan to Katam Chesun Chang. Shami Nyambe Kilung, Subarasal, Dalu Jameshin, Gosum Gube Chasalong, Egan and River and German, shooting Gazuch, Miguel making a badges of Gesha, Lombata, Wisha, Tayan de United Gesokuna, Gesokuna Jiran, Dulce, Kamon, Samba, Yi, Naso, take a sugar, tire, dropping the ship, or Suku, Mino Tensual, Gesok, Magun, Joakun, Chanchu, Ningbo, Torture, 초숨자손 뒤에다 지전라마 대와 소환돼서 진기로 초단 투명 초등 거주 동맥설 오마홍 구루 마하수카 살와시디 홍 라메트 오미카르볼레 오세카르보 트그장이 기타와 텐데 비기 치마다 분배와 토리키런 키런 고메는 되고 주구터가 가는 겨 라메트 오미바볼 아이마볼레 사마보죠 라니 진버티면 하기 지마다 사마이방 설롱 고메는 되고 롱구터가 가는 되고 라마 도게 호이마볼레 오세 Ngombo Trebe, Rani, Yinger, Timbiki, Sierra Monto, they don't go back, Jebu Chuku, Tobekalling, Laria, Lamenesum, Jusum level, second Martin, some teacher to Rangi Nesum, teacher Timber, Gosum Chanyam, Diso, Yong Danil, Rap to Treme, I want to take you the Togal Gombed. Devoting one you go to the Calden, Gur, Tanil Lama, and the Yemet, Machi, Mango, Shak, Lama doing Rosie, Malibu, Esalango, University, Gavating War, and Chunamata, with someone doing so much of the work. Jamal Birch, the Kima, the Kudu, some of the addition, the Takunjo, the Kiwaka, the Machine, Palama, Southern Line, Doji Changi go on your to show. So that's it. Just to give you the transmission. And then the translation will continue. And the prostration, how to do, he will take it. I have already the video quotation. Okay, he said he have my video already. If that's not satisfied, I can do again, no problem. To do 1 year 10 prostration is not a problem. I do my exercise. I do 260 push-ups. I can do 10 prostration is no problem. Ngài vừa truyền khẩu xong rồi ạ. Bây giờ thì lễ thì Ngài nói rằng là sẽ có video để gửi cho mọi người. Thì còn tuy nhiên nếu mọi người cảm thấy Ngài cần phải lễ để cho nó rõ hơn thì Ngài cũng sẽ làm. Thế thì Ngài nói rằng là ngày xưa Ngài lễ ở trong rừng ở đối diện với lại chỗ Tago ở bên Bhutan, bên chỗ Ngài. Okay, so thank you very much. And if I'm not 100% sure whether I would like to go, I would very much want to go to Nepal, to Marathika, to do a retreat of Amitayus, long life recitation, for not very long, but for a month or so. But because of this pandemic, if something changes, then I will see you again on next Sunday. But if I cannot, if everything is okay, then I will go down to Delhi on the 7th of this month, and then I will fly to Nepal on 11th, and then I will not be able to see you for a month or two. I'm not sure. So then again we'll see you again after that. So till then, you please do message me, no problem. If there is Wi-Fi, I will message you. And in Marathika, if there's no Wi-Fi, if there's no internet, then we will do when I come back. And so I hope you will do the practice, and I would like to encourage you to do the practice. If you don't do the practice, then spending so many times just talking is kind of waste of your time, and maybe a little bit of waste of my time as well. And but I mean, talking about Dharma is not a bad thing, but if you don't do it, then it's a Dharma gossip. Gossip is not good. So we should not change. We should change
the Dharma gossip into something productive. And if we can do that, you don't have to pray to God. You don't have to request to Buddha. That you can do. And so you pray to yourself to do, and you do it. If you can do that, then we make some meaningful thing. So thank you very much. Take care. Ngài nói rằng là Thank you. Yeah. Yeah. Rinpoche, Bye bye. Yeah. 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 If I go, then please do pray for me. Yeah. Yeah, we'll do. If I go to Nepal, please do pray for me. Yes, yes, we Nếu will mà do. ngài sang Nepal thì mọi người giáo sư Rinpoche去闭关的话， Thank you, 大 Rinpoche 家 Lam. 这个会Rinpoche 提 Thank you, Rinpoche. Happy New Year. Yeah. Very, very happy New Year. People were saying very happy New Year and happy birthday. To be honest, I don't feel so happy that I was born on that day. Really, to be honest, I'm not very happy. Not sad also. The whole world celebrates. Sad. Even if I'm sad, I'm already born. So what to do? But not so happy. But happy New Year means, in one way, I feel a little bit disappointed because I get 1 year older, and maybe 1 year closer to the death. So I feel a little bit sad instead of happy. Not sad, but a little bit worried. Good journey to Nepal. Sorry? What do you say? Somebody say something. Wishing you a good trip to Nepal. Oh yeah, thank you very much. Thank you. But I'm not 100% sure. I mean, I'm 100% sure, but the circumstances, I don't know. I asked in Delhi and they said it's not a problem. Yeah, in television, in the news, they say many things, but it's not 100% true. Yeah. Okay, see you then. Okay. Bonjour, See Yasan. you. Bonjour. Yeah. Bye bye. Rinpoche, How thank do you. you finish? How do you say in Finland goodbye? Rinpoche Lam. 我先关掉。 You finish? In Finland, how do you say goodbye? Hey, hey. Oh, very easy. Hey. Okay. Yeah. Yeah, Amanda, you look very good. Oh, thank you. Yeah. You look like an actress. Oh, thank you so much. And Velemate look like a Bob Marley. Okay. Bye bye. Bye. Ngài nói rằng là ngài không chắc chắn là ngài sẽ đi sang Nepal được. Tất nhiên là nếu như không đi được thì Chủ nhật tuần tới thì ngài sẽ có thể gặp chúng ta được. Tuy nhiên là cái việc mà sang Nepal thì ngài nghĩ là khoảng độ 80-90% là có thể đi được. Thì ngài cũng hỏi mọi người rồi thì cũng đi được. Nhưng tuy nhiên là hiện tại là cái chủng mới Omicron ấy thì nó cũng có những cái sự thay đổi của chính sách của nhà nước. Hiện tại họ cũng đang lockdown một số nơi. Thế thì ngài cũng hy vọng là nó sẽ không vấn đề gì và ngài sẽ đi được. Ngài sẽ đi sang với đấy, nếu ngài đi được thì mùng 7 này ngài sẽ đi và xuống đến Delhi, sau đó thì 11 ngài sẽ quay sang Nepal. Sau khi quay sang Nepal thì ngài sẽ tu nhập thất ở đó khoảng độ 1 tháng. Sau đó thì ngài sẽ lại quay trở lại đây. Thế thì mọi người vẫn có thể liên lạc, nhắn tin cho ngài bình thường. Nếu có internet ở đó mà nếu có thể trả lời được thì ngài sẽ trả lời, còn nếu không trả lời được thì khi nào ngài về đây thì ngài sẽ trả lời. Thì đấy là những cái thông tin mà ngài về cái chuyến đi nhập thất của ngài về Phật Trường Thọ ở bên Nepal.
Thế còn nói tiếp cái đoạn mà ngài giảng về Ngondro thì ngài nói rằng ngài thực hành ở ngày xưa thì ngài lúc ấy còn trẻ, khoảng 17 tuổi thì ngài không có việc gì làm và chỉ có thực hành pháp thôi, và có thầy của ngài là mọi thứ là có cái gọi là ăn uống các thứ thì thầy của ngài hỗ trợ ngài. Chính vì thế cho nên là ngài thực hành pháp là một ngày ngài lễ 4 thời, là mỗi thời 1.000 là 4.000. Còn tuy nhiên ngài nghĩ rằng chúng ta cũng không lễ được như vậy, và ngài tu 5 lần Ngondro. Thế thì ngài cũng nghĩ rằng là có thể chúng ta không làm được điều đó như thế, bởi vì chúng ta còn có nhiều việc. Thì nếu mà ai có thể lễ được 3.000, nếu không lễ được 3.000 thì lễ 2.000, không 2.000 thì 1.000, không 1.000 thì 500, sáng 500, tối 500. Còn nếu không thì lễ 100, ít nhất là 100. Và nếu không lễ được như thế thì cũng không ổn. Thế thì ngài nói rằng ngài cũng không đưa ra cái con số mà cụ thể cho chúng ta. Tất nhiên mọi cái đấy thì chúng ta cố gắng nỗ lực theo hết sức của mình, không đưa ra một cái con số cụ thể cho chúng ta thì nó sẽ căng thẳng. Thế thì chúng ta nên cố gắng nỗ lực theo cái khả năng của mình. Thì đấy là cái việc lễ. Sau khi lễ xong, một thời lễ xong thì chúng ta ngồi xuống và chúng ta cũng giống như là việc mà chúng ta cung cấp thức ăn cho 10 người thì chúng ta sẽ cảm thấy là rất là vui và hài lòng. Thì cung cấp cho thức ăn cho 1.000 người chúng ta sẽ cảm thấy là càng vui hơn. Thế là khi mà chúng ta có thể vừa làm một cái việc mà đạt được giác ngộ để có thể giúp đỡ, mục đích là để giúp đỡ tất cả các chúng sinh cùng đạt giác ngộ, thì đây là một cái điều rất tuyệt vời. Chính vì thế mà chúng ta cần phải có một cái sự tự hào là chúng ta đã vừa mới làm xong một việc tốt. Và khi mà làm xong một cái việc tốt đó thì chúng ta không nên giữ cái công đức cho chính mình, mà chúng ta cần phải hồi hướng cho các chúng sinh. Thì tiếp theo là cái phần phát triển Bồ Đề Tâm. Thì phần phát triển Bồ Đề Tâm thì chúng ta sẽ đọc cái bài phần phát triển Bồ Đề Tâm. Thì tất cả các chúng sinh từ vô thủy đến nay đều đã có Phật tính, nhưng bởi vì có những cái ô nhiễm, có những cái sự hiểu biết sai lầm mà chúng sinh sẽ ngỡ rằng là có cái luân hồi và niết bàn trên hai. Nhưng mà khi mà hiểu ra, giác ngộ được ra và hiểu ra và không còn phân biệt nữa thì lúc đấy là sẽ tất cả các chúng sinh đều có thể giác ngộ được. Thế thì với cái sự hiểu biết như vậy thì mình sẽ phát Bồ Đề Tâm nghĩ đến tất cả các chúng sinh đang trong cái sự mê lầm như vậy, và đang trong những cái đau khổ trong cái luân hồi, và đang trong cái mê lầm như vậy thì mình hồi hướng công đức cũng như là nguyện phát nguyện cái Bồ Đề Tâm của mình để có thể tu tập đạt được giác ngộ, để có thể giải thoát tất cả các chúng sinh đang trong cái mê lầm như vậy. Đang trong cái mê lầm như vậy luôn luôn là suy nghĩ là nhị nguyên, và có cái che chướng lớn nhất đấy chính là vô minh. Lúc nãy ngài có giảng ở phần trước. Thế thì khi mà tất cả chúng sinh vẫn còn đang mê lầm như vậy thì đương nhiên chúng sinh vẫn còn đang trong đau khổ, không có cách nào thoát khỏi cái đau khổ được. Chính vì chúng ta nhìn như vậy thì cho dù chúng sinh có bất kể là ai như thế nào thì nó cũng vẫn là đang nằm trong luân hồi, vẫn là đang nằm trong sự đau khổ. Hiểu được như thế thì đấy chính là cái Bồ Đề Tâm, chính là cái sự hiểu biết đó, chính là một phần của Bồ Đề Tâm. Sau đó thì mình phát nguyện là cứu giúp tất cả các chúng sinh, thì đấy chính là để thoát khỏi cái mê lầm đó, chính là Bồ Đề Tâm. Và Bồ Đề Tâm thì có hai phần: Bồ Đề Tâm tuyệt đối và Bồ Đề Tâm tương đối. Bồ Đề Tâm tuyệt đối tức là mình giác ngộ, chính cái giác ngộ của mình. Sau đó phần tương đối chính là mình giác ngộ rồi thì mình sẽ đi cứu giúp tất cả các chúng sinh. Thì đấy là cái phần mà mình ngồi mà mình suy ngẫm về cái Bồ Đề Tâm của mình. Mình phát nguyện phát được cái tâm Bồ Đề của mình thì mình phải hiểu được cái sự đau khổ của chúng sinh.
hiểu được là cái mê lầm của chúng sinh thì đấy chính là cái sự đau khổ, và đấy chính là mình mới và mình nhận cái trách nhiệm đó, mình phát nguyện cái trách nhiệm đó để mình cứu giúp tất cả chúng sinh, thì đấy là cái phần phát bồ đề tâm của mình. Đấy là xin hết ạ. Thì xong cái phần kim cương tất đoản hay mandala hay là cái phần guru yoga thì lúc nãy là ngài có truyền khẩu cho tất cả mọi người rồi. Em nói cái phần mà lúc nãy ngài nói cái gì mà về ngài lễ lạy ở bên Bhutan ấy, ngoài rừng ấy. Đấy ạ, cái phần lễ lạy bên Bhutan thì ngài có lễ ở chỗ ngài Sunam Jangpo, là ở cái khu ở trong rừng đối diện với chỗ Tago, đối diện với chỗ đó ở trong rừng. Và hồi đấy thì ngài lễ ở trên cái đất ấy, cũng không có cái sàn chứ gì hết, ở trong rừng mà lều, mỗi người một cái lều, thì ngài lễ ở cái lều đấy. Đó. Vâng. Ok. Mùng 7 ngày đi à? Vâng, mùng 7 ạ. Nếu không có gì thay đổi thì mùng 7. Đi 1 tháng. Vâng. 11 thực hành theo ấy thôi. Vâng, thì ngài cũng chúc là mọi người ở nhà, mọi người thực hành tốt. Và nếu có nhắn gì cho ngài thì cũng vẫn có thể nhắn. Ngài nếu mà có thể đọc được tin nhắn và trả lời thì ngài sẽ trả lời. Vâng. Công đức em. Dạ. Cảm ơn Giang nha. Rồi. Cảm ơn anh chào Giang. tất cả mọi người. Hẹn gặp lại mọi người nếu không có gì thay đổi mà ngài đi sang Nepal thì khoảng độ 1 tháng rưỡi nữa, tầm 1 tháng rưỡi nữa xem. Hẹn gặp lại mọi người. Dạ. Rồi, chào Giang nha. Sao ạ? Cho em xin link với văn bản để truyền ở cuối giờ rồi. Cái bản Ngondro thì có Giang, mình cũng đã gửi Giang rồi. Còn cái hướng dẫn về lễ lạy như thế nào ấy thì mình sẽ gửi thêm cho Giang cái phần video của ngài. Xong thì Giang sẽ em liên hệ với Giang, hoặc là em có biết Giang không? Em có liên hệ liên hệ với Giang không? Giang được không? Liên hệ được không? Em không. Anh có thể cho em xin. Thế thì em nhắn cho anh. Em ghi cái số điện thoại Zalo của anh vào. Ghi số điện thoại Zalo của anh vào thì em nhắn cho anh, xong thì anh sẽ gửi cái link cho. Vâng, anh số Zalo của anh là gì ạ? 0904 593924. 0904 593924 không, 0904 593924. À, 593924. Anh đọc từng hai cái một nhá. 0904 này, dừng này. 593924, hai số 1. Cứ hai số. Ok. Rồi, xin chào mọi người ạ. Hẹn hỏi là cái Zalo của anh cũng có số này ạ? Đấy, Zalo là cái số đấy 0904 593924. Em hỏi Nhiên. Chào chị. Vâng. Nhớ ạ. Vâng. Sang bên đấy bác ở cùng. Nhớ ạ. Thế thì nếu mà chị cần thông tin gì thì chị cứ nhắn cho em, xong thì em sẽ gửi. Anh Giang ơi, gửi video sớm nha. Video thì em thì anh chả gửi cho em từ lâu rồi gì. Em đang nói cái video của buổi hôm nay ấy. Buổi hôm nay rồi. Ok. Rồi, hẹn gặp lại mọi người. Nếu như mà bình thường thì hàng tuần ngài sẽ giảng dạy, cho nên là khoảng độ 1 tháng rưỡi nữa thì
Ngài sẽ về thì Ngài sẽ tiếp tục giảng dạy, thì có thể là trên cái Zoom khác, trên cái Zoom của Giang. Lúc nào Ngài về thì em thông báo. Dạ vâng. Rồi, xin chào mọi người ạ. Rồi, cảm ơn em. Cảm ơn anh Giang. Vâng. Con chúc anh Giang. Ok, xin chào.